Ta là Lạc Ninh. Ngày đó ta đã đỡ đao cho Thái hậu, phụ thân được phong hầu. Cả nhà ta nhờ ta mà giàu sang phú quý. Nhưng ta lại bị đưa đến Trang Nhuận. Nuôi bệnh 3 năm trở về. Vật đổi sao rời. Cả nhà chỉ cưng chiều em gái. Những thứ vốn thuộc về ta đều bị em gái cướp mất. Ta đã la hét điên cuồng, nhưng họ lại loan truyền khắp nơi rằng ta là người điên, bị giam cầm, không cho ăn uống gì. Bây giờ, ta cũng sống không được bao lâu nữa rồi. Mẹ! Chị gái! Chúng ta đến thăm chị. Giờ ta đang tận hưởng những gì là của chị, nhưng chị lại nửa sống nửa chết ở đây. Chị có oán hận gì không? Cô ta chính là khắc tinh của con, có gì mà phải không cam tâm chứ? Mẹ ơi! Con là con gái ruột của mẹ. Nhưng mẹ chưa từng dành cho con một chút yêu thương nào. Lúc sinh ngươi ra, ta còn bị xuất huyết nặng suýt mất mạng. Sau đó lại bị liệt giường, phải nửa năm mới khỏi. Ngươi còn mặt mũi mà nói nữa à? Ngươi là con gái ruột của ta sao? Ngươi đúng là sao chổi, khắc tinh của ta, đến để hại ta. Chị ơi! Thật ra, ta chính là em gái cùng mẹ khác cha. Các người, từ hôm nay trở đi, ta chính là tiểu thư của phủ hầu. Trong kinh thành không còn ai biết được ngươi là Lạc Ninh. Chị à, đã đến lúc tiễn chị lên đường rồi. Lạc Ninh, kiếp sau ngươi đừng làm con gái của ta nữa. Ta vẫn sẽ giết chết ngươi. Chết đi cũng tốt. Sao lại thế này? Cảm ơn mẹ đã vì con làm tất cả những điều này. Con là cả trái tim của mẹ. Không phải vì con mà lo liệu thì còn vì ai nữa? Nơi này xui xẻo quá. Đốt nó đi. Chúng ta về thôi. Sao ta lại thành linh hồn? Chẳng lẽ ta đã chết? Để xem. Họ sống hạnh phúc cả đời sao? Từ đó về sau, linh hồn ta phiêu bạt khắp nơi. Và vô tình nhìn thấy anh ta. Điện hạ, Thái hậu nghe nói Lạc Ninh qua đời, đột ngột ngất xỉu. Ngự y đã khám xét rồi, không có gì nghiêm trọng. Chết thế nào? Bị chết cháy bất ngờ, nhưng thuộc hạ đã điều tra, đó là vụ giết người. Dám ra tay với người đã cứu mạng Hoàng Thái hậu. Vậy thì hãy để những kẻ nhắm vào cô ấy đều phải trả giá. Hãy nhớ kỹ, đừng để chúng chết dễ dàng như vậy. Hắn ta lại chịu báo thù cho ta. Đức Vương điện hạ, cảm ơn người.
Sau đó, ta thấy từng người một gọi họa vào thân, bị tra tấn đến chết, đến khoảnh khắc lìa đời. Linh hồn ta chợt được giải thoát, bởi vì ta đã được tái sinh quay lại quãng thời gian đỡ đạn cho Hoàng Thái Hậu, nuôi bệnh 3 năm và ngày trở về nhà. Kiếp này, ta tuyệt đối sẽ không lặp lại sai lầm. Tiểu thư, phía trước là Thành Nam Tam Thập Lý Phố, cô muốn xuống xe nghỉ ngơi không? Không cần, đi thẳng vào thành, không về phủ hầu. Đi An Hưng một chuyến. Tiểu thư, người muốn gặp Thái hậu nương nương à? Đây phải chăng là tư gia của Lý Công Công? Người định gặp Lý Công Công không về phủ trước sao, mà đi bái kiến hầu gia và phu nhân sao? Kiếp trước, nơi ta về đầu tiên chính là hầu phủ, nhưng lại bị giam lỏng một cách kín đáo. Mẫu thân chưa từng cho phép đi gặp Thái hậu. Chưa đầy 1 năm, liền chặt đứt cánh tay phải cánh tay trái của ta. Đừng vội. Được, đi thôi. Tiểu thư, Lý Công Công ra rồi. Lạc tiểu thư, cuối cùng người cũng dưỡng bệnh trở về rồi, khỏi rồi ạ. Đã khỏi hẳn rồi, tạ ơn công công đã quan tâm. Hôm nay ta vừa vào thành, muốn vào cung bái kiến Thái hậu nương nương, nhưng lại sợ cửa cung sâu. Thái hậu nương nương vẫn luôn muốn gặp cô, tiểu nhân sẽ dẫn cô đi ngay. Tạ ơn công công. Lạc tiểu thư, mời. Thái hậu nương nương, Lạc tiểu thư đã đến. Tham kiến Thái hậu nương nương. Đứa trẻ ngoan, lại đây, để ta xem thử. Trông con cao hơn rồi. Xinh tươi, khéo léo. Ta rất vui mừng. Tạ ơn Hoàng Thái hậu nương nương. Ngồi đi. Cuối cùng cũng trở về rồi. Con muốn phần thưởng gì, cứ nói với ta. Tổ mẫu luôn yêu thương ta, nhưng lại bị kẻ xấu xúi giục, nên mới bất mãn với ta. Cái chuỗi tràng hạt này có thể giúp ta vững chắc vị trí trong lòng tổ mẫu. Hạt tràng hạt trên tay người, có thể ban cho con được không? Con muốn mượn tràng hạt này cùng với ân huệ của người, để cầu mong bình yên. Ta ban cho con. Còn muốn gì nữa? Đã đủ rồi. Thái hậu nương nương, thần nữ không phải người tham lam. Quả nhiên là một đứa trẻ ngoan. Một lát nữa, hãy ở lại dùng bữa trưa nhé. Vừa mới vào thành, chưa được bái kiến song thân và bà nội. Cũng tốt. Lý Công Công, một lát nữa người tự mình tiễn Lạc cô nương về. Dạ. Ai vậy? Là tiểu thư đã về rồi, mau vào tâu báo. Các người đang làm gì vậy? Là tiểu thư đã về. Có lẽ chưa nhận được thư. Họ đã đi báo rồi chứ gì. Đúng vậy.
Làm phiền công công đợi ta một chút. Đợi một chút cũng không sao, nô tài hôm nay đặc biệt đưa tiểu thư về phủ. Đi cửa bên tây. Đi. Cửa bên tây. Chuyện gì thế này? Tiểu thư đã về phủ, nhưng đây là việc trọng đại. Sao lại đi cửa sau được? Xin tiểu thư thứ lỗi, hầu phủ không như trước kia. Xe ngựa vào cửa đều đi cửa sau cả. Tiểu thư đã lâu không về. Quy tắc cứ để sau đi, từ từ rồi sẽ biết. Người trong phủ hầu lại dám quá đáng như vậy. Từ khi rời khỏi cửa sau, ta liền bị mọi người khinh thường. Đàng hoàng là đích nữ mà lại không được phép đi cửa chính, không ai đón tiếp. Nhưng kiếp này khác rồi. Có Lý công công tiễn đưa. Mời trấn Nam hầu ra. Ta có lệnh của Thái hậu nương nương. Ngươi là ai? Chớ có hỗn láo. Đây là người của Thái hậu. Lý công công, mau đi tâu lại. Sao lại phiền Lý công công tự mình đến đây? Ta tuân mệnh Thái hậu, đặc biệt đưa Lạc tiểu thư về phủ, nhưng không ngờ trưởng nữ của phủ hầu trở về không được đi cửa chính. Sao lại có hiểu lầm này? Chính là hắn không cho vào. Ta đặc biệt định người ở đây đón con gái ta về phủ, không ngờ người lại làm ra chuyện như vậy. Người đâu? Hãy đuổi hắn ra khỏi phủ cho ta. Thưa phu nhân, xin tha mạng. Vừa về đã gây chuyện. Lý công công, mau vào trong đi. Đi cửa chính, hôm nay uy nghiêm của đích nữ ta đã được giữ vững, về sau các người chỉ sẽ mất nhiều hơn thôi. Tiểu thư, làm ơn. An ninh. An ninh. Xem ra đã hồi phục khá tốt rồi. Đó là bởi vì có sự che chở của bà. Bao giờ thì cái miệng nhỏ mới ngọt ngào như thế. Sân nhà của An ninh dọn dẹp xong chưa? Huệ Phúc viện đã dọn dẹp xong xuôi rồi. Văn Khê viện mới là sân nhà của ta, chỉ sau viện của bà nội thôi, còn đồ đạc của cha mẹ ta thì ở chính viện. Nhưng sau khi ta rời đi, họ lại để Lạc Tử Dung đã dọn vào ở rồi. Mẹ, vậy Văn Khê viện của con đâu? Văn Khê viện đã có người ở rồi, Huệ Phúc viện cũng vậy. An ninh, nay con đã về, mẹ muốn ở gần con hơn. Ta kiếp trước đã làm loạn, quấy phá, đòi lại chỗ ở, lại khiến cả nhà đều ghét bỏ ta, càng khiến Lạc Tử Dung có được tiếng tốt, tuyên bố rộng lượng nhường cho ta. Năm đó ta suýt chết, mới được ở Văn Khê viện, mới dần dần khá hơn. Nơi đó là nơi lành của ta, đã có người ở. Vậy thì ta sẽ ở tạm trong phòng ấm của bà nội, sau khi dọn dẹp xong ta sẽ dọn vào. Được. Đúng rồi. Cái sân đẹp thế này, ai ở vậy? Chị à? Là em. Chị dâu của con khó sinh, Từ Dung đã mời thầy thuốc giỏi đến, cứu cả mẹ cả con. Con bé có ơn với phủ chúng ta. An ninh, con là một đứa trẻ hiểu chuyện, Huệ Phúc viện cũng có thể ở được như thường. Hóa ra là ân nhân của đại tộc. Nếu vậy, sân nhà anh chị tốt hơn một chút, nên nhường cho em họ ở mới phải. Con thay đổi rồi. An ninh, sao con lại trở nên cứng đầu và thô lỗ thế này? Không biết phép tắc rồi. Mẹ, con gái vừa mới về nhà, muốn ở riêng một khu. Có quá đáng lắm không? Lạc Ninh, ta làm sao có thể để cô cướp chỗ ở của ta được, chỉ cần ta lập công, chỗ này vẫn là của ta. A Dung có một tin tốt, muốn báo cho mọi người biết.
A Dung có một tin tốt, muốn báo cho mọi người biết. Tin tốt gì vậy? Con đã đặt món chay của chùa Pháp Hoa, hơn nữa lại là ngày mùng 8 tháng Chạp, ngày hội Pháp bảo đó. Sao lại chọn được ngày này? Lễ Lạp Bát mà là tiết khí vô cùng quan trọng. Ngày đó dù là giàu sang hay bần tiện, tất cả đều phải đến chùa Pháp Hoa. Đại sư Huệ Năng đã giúp đỡ, hơn nữa người ấy và con có chút giao tình riêng, nếu không thì cơm chay 500 lượng một bàn, còn tranh nhau không kịp nữa là lại làm con tốn kém rồi. Ngay trọng đại mà, cháu gái chỉ muốn hiếu thuận. Kiếp trước Lạc Tử Dung muốn lợi dụng việc này để lập công, nhưng ngày hôm đó xảy ra hỏa hoạn dẫn đến những người trở về, thương vong vô số. Đại lý tự luận tội, bữa chay ngày Tết Lạp Bát, kế hoạch tấn công chùa Pháp Hoa, gia tộc Lạc cũng không thể thoát. Mẹ ta lại nói, con là khắc tinh của họ. Nghe nói bữa chay ngày Lạp Bát này chỉ có 6 bàn thôi. Đúng vậy, không dễ tranh giành đâu, kinh thành người tin Phật nhiều lắm. Thịnh kinh danh gia vọng tộc chẳng phải chỉ có 6 hộ, còn cả hoàng thân quốc thích nữa. Bà nội ạ, chẳng phải là đắc tội người ta sao? Có thể định được tức là có duyên với Phật, con tin họ sẽ không giận đâu. Chỉ biết ngưỡng mộ Phật duyên của lão phu nhân. Đúng vậy. Bà nội, hay là thôi đi ạ. Chị, là em suy nghĩ chưa chu toàn, nhưng chị cứ yên tâm, đại sư Huệ Năng sẽ ra mặt bảo lãnh, sẽ không để chúng ta phải đắc tội ai. Mẫu thân, việc này không hay. Người ngoài ta không khuyên được, họ cũng không tin. Con nói có chuyện hỏa hoạn, nhưng chỉ cần không ăn chay thì có thể về sớm, sẽ không sao. Vậy thì thôi đi. Lễ hội bảo vật năm nay, ta đi thắp một nén hương là được rồi. Hôm nay A Ninh mới về, ta không thể làm mất mặt nó được, không thể để nó không đứng vững. Bà nội, lễ hội pháp bảo, bà mang nó đi đi. Chuỗi hạt Phật huyền diệu. Cái này, đây là của Thái hậu nương nương đấy. Hạt Phật châu huyền diệu. Cái này, đây là của Thái hậu nương nương. Là Thái hậu nương nương ban thưởng cho con, nói là để cầu bình an. Con mượn người đeo một ngày thôi, chờ lát nữa vẫn phải trả lại. Cái chuỗi tràng hạt này mới thực sự có thể lấy ra làm vẻ vang, hơn món chay nhiều lắm. Đây chính là Thái hậu nương nương vô cùng quý trọng đồ vật, bà ấy lại ban thưởng cho con. Thái hậu nương nương rất hiền hậu. Tốt lắm. Sau này con phải thường xuyên làm Thái hậu nương nương vui lòng. Phụ thân quả nhiên chưa từng yêu thương con vô ích. Phụ thân luôn ích kỷ. Những năm này, ông ta chưa từng quan tâm đến ta lần nào. Giờ đây, chỉ là thấy ta có ích mà thôi. Lạc Ninh, ta và ngươi không đội trời chung. Không biết muội muội khi nào sẽ dọn ra ngoài. Cô. An Ninh, con thật sự muốn làm em thất vọng sao? Đây là hoa viên của con không cho phép. Điều này có quá đáng không? Cần con mời Hoàng Thái hậu đến làm chứng cho lẽ phải không? Nhanh lên, dọn dẹp chỗ ở cho An Ninh. Phải. Lạc lão phu nhân phúc lớn thật. Đó không phải là chuỗi tràng hạt Phật mà Thái hậu ngày nào cũng cầm sao? Hoàng Thái hậu lại yêu thương phủ hầu gia như vậy, chúng ta phải giữ mối quan hệ tốt với hầu gia mới được. Lạc lão phu nhân, Trương phu nhân, nếu ngài không ăn chay thì cùng dùng bữa thôi. Gia tộc họ Trương rất được bệ hạ trọng dụng, nhưng thế lực của hầu gia trong triều còn chưa vững chắc. Nếu thân thiết với họ Trương, gia tộc họ Lạc nhất định sẽ phất lên như diều gặp gió. Bà nội, chớ nên thân thiết quá với ai.
tránh lửa gần rơm. Trong phủ còn việc, phải về. Tấm lòng của phu nhân, con cảm ơn. Vậy thì thôi vậy. Mẹ, các người chưa ăn chay đúng không? Mẹ, các người chưa ăn chay đúng không? Chưa. Vậy thì tốt. Lúc đầu A Dung đã đặt rồi. A Ninh nói, chỉ lấy chuỗi tràng hạt thôi, không ăn chay. Nhưng mà chuyện gì xảy ra vậy? Tin vừa nhận được. Nửa canh giờ trước, chùa Pháp Hoa xảy ra hỏa hoạn, gây ra thương vong vô số. Hiện giờ ở viện ngự sự đã luận tội người ăn chay, công kế Pháp Hoa tự. Hiện nay Hoàng thượng đang xem tấu bản. Cái tước vị của chúng ta là do A Ninh cứu Thái hậu, Hoàng đế ban thưởng. Căn bản tước vị không vững vàng, không có công lao thực sự. Nếu Hoàng thượng nổi giận, không chừng sẽ lấy lại mất. Đều là lỗi của A Dung, suýt nữa gây ra đại họa. Đứa trẻ ngốc nghếch này, con cũng không biết sẽ xảy ra chuyện như vậy. Con chẳng nói đó là lỗi của con, chỉ là do xui xẻo. An Ninh là con gái của Hưng Vượng, vận may cực tốt. Lần này con bé về đã giúp chúng ta tránh được một tai họa. Đúng vậy. Đã không chịu nổi rồi sao? Mới chỉ bắt đầu thôi mà. Thái hậu nương nương, Lạc tiểu thư đến rồi. Thần thiếp tham kiến Thái hậu nương nương. Đứa trẻ ngoan, hôm nay sao lại có thời gian đến đây? Nương nương, thần nữ đến chùa Pháp Hoa mới biết. Hạt chuỗi này quý giá như vậy, là vật mà Thái hậu nương nương yêu thích. Không dám tham lam. Hoàn Ngọc Quy Triệu đã ban cho người, thì là của người. Thần nữ về sau mới nghe nói, vật này là nương nương những năm nay luôn mang bên người. Là thần nữ lỗ mãng, không thể cướp đi người mà Thái hậu quý, mong nương nương thu hồi lại. Đứa bé này, đến đây, ngồi xuống. Vậy, ngươi còn muốn phần thưởng gì nữa? Ta đều đáp ứng ngươi rồi. Bệ hạ đã ban cho phủ đệ và tước vị. Đó là hoàng thượng ban cho. Nay lấy hiếu trị thiên hạ. Đó là hiếu đạo của người. Không phải nương nương ban cho. Ngươi cứ nói. Thần nữ chỉ muốn cầu một việc. Việc gì? Thần nữ khi dưỡng bệnh ở phương Nam đã theo một đạo sĩ học thuật xem bói. Thần nữ có một lời tiên tri liên quan đến việc dự yến hội trong triều. Ngươi cứ nói thử xem. Hoàng cung cấm địa, Long Phúc điện, hãy cẩn thận. Nếu việc này được chấp thuận, kính xin nương nương ghi công cho thần nữ một lần. Thưa Hoàng Thái hậu, Đức Vương điện hạ đến rồi. Tiêu Hoài Phong, con trai út của Thái hậu, em trai ruột của Hoàng đế. 3 năm sau Hoàng đế băng hà, hắn là tân đế. Người này cực kỳ thâm sâu khó lường, quyền lực ngập trời. Tuy bạo phòng sát phạt quả đoán, nhưng chỉ có hắn mới có thể giúp ta một tay. Nhanh, cho vào. Dạ. Thái hậu, vương gia đến rồi. Tiêu Hoài Phong say đắm yêu hoàng hậu hiện nay, Trịnh Thị. 3 năm sau, chàng đăng cơ, lại để Trịnh Thị làm vợ mình, khiến triều đình dậy sóng. Chàng vẫn luôn chỉ hoãn, lờ đi sự dục dã lập thiếp của Thái hậu. Ngày 20 tháng Chạp đã qua, có lẽ cơ hội hợp tác với hắn đã đến. Tham kiến vương gia điện hạ. Miễn lễ. Đây là An Ninh. Nàng là người đã chặn đao cho ta.
Thái hậu nương nương, vì vương gia đã đến, thiếp không tiện quấy rầy, ngày khác lại đến thăm nương nương. Lý công công, dạ, ngươi tiễn Lạc tiểu thư ra ngoài. Dạ. Lạc tiểu thư, làm ơn. Hoàng Nhi, con nay cũng 20 tuổi rồi, cũng nên có phi tử rồi. Nói sao, thái sử đài dục bộ lễ lại làm phiền bệ hạ, còn gì nữa không? Ngươi xem Lạc tiểu thư thế nào? Dung mạo không thua kém hoàng hậu, hơn nữa lại hiểu lễ nghĩa, lại còn vị tha. Mẫu hậu quá khen nàng ấy rồi. Sao ngươi lại nói như vậy chứ? Ta thấy Lạc tiểu thư rất tốt. Còn cô em của nàng ấy thì sao? Nghe nói cũng rất nổi danh. Một cô em gái lại gây ra tiếng tăm lớn như vậy chỉ vì muốn dựa dẫm. Nhân phẩm đáng lo, còn không bằng Lạc Ninh nữa là. Nếu ngươi vẫn cố chấp, ta sẽ hạ thánh chỉ ban hôn. Đến lúc đó thì ngươi không thể làm gì được nữa đâu. Vậy thì phiền Lạc tiểu thư sớm ngày đầu thai, làm lại người tốt đi. Ngông cuồng, con bé là ân nhân cứu mạng của ta đó. Vậy mà mẫu hậu lại đẩy vào hỏa ngục, ăn cháo đá bát. Mẫu hậu làm vậy để báo đáp ân nhân sao? Ngươi, ta không thích cô ấy, không thể đối xử tốt với cô ấy. Nhưng mà, cô ấy từ đầu đến chân không có một bộ quần áo mới nào, hơn nữa cũng chẳng có nhiều trang sức. Mẫu hậu không bằng, hãy nghĩ thêm về phương diện này. Từ lâu đã ban thưởng cho phủ hầu rồi. Thưởng cho phủ hầu ra, có thể rơi vào tay cô ấy sao? Trấn Nam hầu là phụ thân của nàng. Nàng là đích trưởng nữ, là con gái được ơn huệ, đáng lẽ phải nâng niu trong lòng bàn tay. Chẳng lẽ không phải sao? Lý công công, Thái hậu, ngươi đi chuẩn bị 300 lượng vàng và thêm những tấm vải mới, trang sức châu báu. Ngươi tự mình mang đến phủ trấn Nam hầu, đặc biệt ban chiếu chỉ, ban thưởng cho tiểu thư Lạc thị An Ninh. Phải. Đúng rồi. Còn nữa, đồ cống nạp từ phía nam, vải gấm phù quang cũng cùng đưa đi. Thái hậu, vải gấm phù quang này, Lâm tiểu thư đã xin người, nhưng người không cho, chắc là ta ngay cả cháu gái cũng không cho. Ban thưởng cho Lạc tiểu thư. Điều này chứng tỏ ta rất coi trọng con bé. Cứ làm như vậy đi. Vâng. An Ninh, con thường xuyên vào cung làm phiền Thái hậu nương nương, e rằng sẽ bị người ta ghét. Thái hậu nương nương không phiền, bà ấy còn bảo con thường xuyên vào cung hầu hạ. Phúc phận này sao lại không phải của A Dung chứ? Con tính tình tầm thường, không biết làm người ta vừa lòng. Mẹ luôn lo lắng con sẽ đắc tội người ta, liên lụy đến phủ hầu. Lần sau con vào cung, mẹ sẽ đi cùng con. Lần sau hãy nói nhé. Ở Văn Khê viện thế nào? Rất thoải mái. Văn Khê viện vị trí tốt lại tráng lệ. Con ở đó mới cảm thấy mình đã trúng một nhát dao. Nuôi bệnh 3 năm nay đều có ý nghĩa rồi. Tiểu thư, Lý công công đến rồi. Lạc tiểu thư. Lý công công. Lạc tiểu thư, ngươi quá khen nô tài rồi. Nô tài hôm nay đến đây là tuân theo thánh chỉ của Thái hậu. Thái hậu nói, những thứ này đều ban cho Lạc tiểu thư. Tạ ơn Thái hậu nương nương, nô tỳ ngày mai sẽ đến tạ ơn. Mang đồ đến nhà Lạc tiểu thư. Vậy nô tài xin cáo lui về cung tâu trình.
gọi kho hàng đến. Cất hết vào kho đi. Đợi dọn dẹp xong xuôi, An Ninh cũng cần nghỉ ngơi rồi. Mẹ, những thứ này là phần thưởng của Thái hậu ban cho, con tự cất giữ là được rồi. Ngươi định làm phản sao? Thức ăn, trang phục không phải là phủ ban cho ngươi sao? Huống chi ngươi còn chưa xuất giá, con gái nhà người ta, thậm chí mạng sống cũng là của cha mẹ. Thái hậu ban thưởng một tờ sắc phong. Nếu dọn vào kho, đến lúc đó con sẽ tâu lên ngự sử đài một bản, hầu phủ tham ô tiền thưởng của con gái. Thật khiến người ta tức chết. An Ninh nói đúng. Nhanh chóng khiêng đến viện của An Ninh. Chờ đã. Tấm vải gấm phù quang do Thái hậu ban thưởng này, ta nhất định phải có được. Chỉ cần 20 ngày nữa là đến yến tiệc hoàng gia, ta lại tiến thêm một bước nữa đến thành công. Lý công công, ngươi nói xem. Lạc Ninh nói, chẳng lẽ lại là thật sao? Thái hậu, chuyện này chỉ có thể tin là có, không được chủ quan. Ta đã dặn dò hoàng thượng rồi, hắn sẽ cẩn thận. Cháy rồi. Có thích khách, bảo vệ Thái hậu. Ngày 20 tháng Chạp, cung điện có thể xảy ra hỏa hoạn, sát thủ gây rối. Long Phúc điện, hãy cẩn thận hơn. Không ngờ, nàng lại nói chúng hết tất cả. Mẫu hậu đã giải quyết giúp trẫm một rắc rối lớn. Nếu cuộc hòa đàm lần này không thành, lại phải xảy ra chiến tranh. Tình nghĩa to lớn của mẫu hậu, con sẽ khắc ghi suốt đời. Mau dậy. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Vũ nữ dẫn đầu là kẻ giả danh đột kích sứ thần. Nếu người không nhắc trước, e rằng cuộc đàm phán phải phá hủy một lần nữa. Đây không phải công lao của ta, là An Ninh. 3 năm trước, nàng đã đỡ đòn cho ta. Con gái của tướng quân Lạc, hiện giờ là đích tiểu thư phủ trấn Nam Hầu. Nàng có bản lĩnh như vậy. An Ninh là người biết chút thuật số. Trẫm muốn ban thưởng nàng. Chỉ hôn cho nàng thì sao? Mẫu hậu có ai trong lòng không? Thất đệ của con thì sao? Thất đệ từ nhỏ văn võ song toàn. Trong số các huynh đệ, hắn nổi bật nhất. Lạc tiểu thư có thể xứng đôi với thất đệ không? Nhân phẩm dung mạo đều tuyệt vời. Gia thế hơi kém cũng không sao. Hiện giờ cũng là một tiểu thư phủ hầu danh chính ngôn thuận. Cho dù nền tảng hơi mỏng manh một chút. Thất đệ này tính tình như vậy, e rằng trong ban hôn hắn cũng sẽ chống lên. Hay là đợi hỏi hắn rồi hãy nói. Lần này Thái hậu đột nhiên gọi Lạc Ninh vào cung, chắc lại muốn cho nó lợi ích gì đó. Lần này cô dẫn con đi, trước mặt Thái hậu con phải thể hiện chút. Sau này, không thể để bị Lạc Ninh vượt qua. Đúng vậy. Xe ngựa của tiểu thư đâu rồi? Đã đi rồi. Cái gì? Đi rồi. Nó rốt cuộc dám làm thế sao? An Ninh, lần bói toán này rất chuẩn. Nhờ có con mới tránh được tai họa lần này. Đây là 100 lượng vàng, là phần thưởng của bệ hạ. Lạc tiểu thư, thần thiếp tạ ơn Hoàng Thái hậu nương nương, tạ ơn bệ hạ. An Ninh, ta có lời muốn nói với con. Lại đây. Ừ. Ta ban chiếu chỉ, hứa gả ngươi cho Đức Vương. Ban hôn. Đúng vậy. Kết hôn hợp tác, có lẽ sẽ có lợi hơn cho ta. Thái hậu nương nương, này, không cần phải hành lễ lớn như vậy. Mau đứng dậy.
Nếu con có điều gì lo lắng, cứ việc nói với ta. Con được may mắn như vậy, thực là do trời phù hộ. Thái hậu nương nương và bệ hạ ban ơn lớn. Con nào dám có chút lo lắng. Từ nay về sau, con được che chở. Có thể ngủ một giấc ngon lành rồi. Trấn Nam hầu phủ đã đối xử bạc bẽo với con rồi. Không đâu ạ. Không có ai trong nhà đến thăm nom. Khi trở về nhà, lại bị kẻ ác nô hà hiếp. Con trong lòng nhút nhát, đêm ngày khó ngủ. Được mối nhân duyên này, chỉ là bước lên trời. Từ nay đã có sự che chở của người, tiểu nữ còn sợ điều gì nữa. Gia nhân, 3 năm nay đều không đến thăm con. Nhưng mà vương gia, người ấy có chịu cưới con không? Hắn lẽ ra không dám trái lệnh. Nương nương, có thể cho phép tiểu nữ được diện kiến vương gia. Có lẽ tiểu nữ có thể thuyết phục vương gia. Ngươi... Được rồi. Vương gia, người ấy, tiểu nữ sẽ đến gặp. Cũng tốt. Lý công công, ở đây. Ngươi đưa Lạc tiểu thư đi. Vương gia, người ấy không dám không nghe theo. Đúng vậy. Tiêu Hoài Phong, dù thế nào đi nữa, ta nhất định phải bắt được ngươi. Ngươi đến đây làm gì? Trả lời vương gia, Lạc tiểu thư có lời muốn nói với người. Thái hậu nương nương phái lão nô đưa nàng đến đây. Vương gia, thần thiếp muốn tâu riêng. Lạc tiểu thư, ngươi có chuyện gì thì cứ đi nói với thái hậu, ta không hứng thú. Đức vương điện hạ, thiếp muốn làm mưu sĩ của ngài. Thiếp hơi biết chút về bói toán, cũng hiểu đôi chút về thuật số, có lẽ có thể giúp được một tay. Thái hậu nương nương nói, muốn cầu bệ hạ ban hôn, cho thiếp làm Đức vương phi. Ngươi... Thiếp muốn cầu xin ngài ân điển, đồng ý mối hôn sự này. 3 năm sau, thiếp tự nguyện giả chết thoát thân. Sáng nay ra ngoài thiếp đã đi xem bói, nếu ngài muốn được như ý nguyện, lấy được người vợ hiền, thì ít nhất cũng phải đợi 3 năm. Ngươi nghĩ, ngươi xứng đáng sao? Bệ hạ và thái hậu, cùng với các đại thần, đều đang để mắt tới chuyện hôn sự của vương gia, hàng ngày đều tính toán, vương gia cũng phiền lòng. Nếu vậy, sao không dùng kế sách tạm thời? Nhà thần nữ xuất thân tầm thường, mọi việc đều nhờ cậy vào vương gia. Về mặt công khai, ta là vương phi của vương gia, nhưng thực tế lại là mưu sĩ của người. Chờ đến khi vương gia gặp được người trong mộng, xin vương gia ban thưởng, cho thiếp đổi tên đổi họ, lập hộ khẩu nữ, phong làm quận chúa. Bên ngoài cứ nói là vương phi đã qua đời. Hiện giờ thiếp hoàn cảnh không tốt, muốn mượn uy hùng, xin vương gia thu nhận. Thành bại đều xem hôm nay. Lập hộ nữ, phong quận chúa. Lạc tiểu thư, ngươi muốn hãm hại bổn vương, thật là bất kính. Đây là quyền lực chỉ có ta mới có. Thiếp không dám. Điện hạ là hoàng đệ của bệ hạ, lại là con trai út của thái hậu, chiến công hiển hách, uy danh chấn động thiên hạ. Ngài cầu xin bệ hạ, hai việc này đều không khó. Ngươi phỏng đoán không sai, ta quả thật có thể giúp nàng hoàn thành tâm nguyện.
Vương phi của ta phải đoan trang, thông minh. Ta không muốn cưới một người ngốc, ngày nào cũng làm mất mặt. Thiếp sẽ không làm điện hạ mất mặt. Trước mặt Hoàng Thái hậu cũng phải hiếu thuận. Thái hậu nương nương luôn thương yêu thiếp, không phải thiếp tự khoe khoang. Thái hậu nương nương và thiếp là có chút duyên phận. Nếu thành thân rồi, ngươi có ý đồ xấu xa, mà quên hết những lời vừa nói, tham vọng giàu sang, bản vương nhất định sẽ khiến ngươi mạng vong cô độc, san bằng nhà ngươi. Tạ ơn điện hạ. Tiêu Hoài Phong không phải là người thiện lành, về sau ta nhất định phải cẩn thận hơn. Có hắn và Thái hậu, ta sẽ không còn sợ nữa. Có người. Vương gia. Ngươi đi. Phải. Khế bán thân. Một khi đã ký, sinh tử đều do người khác quyết định. Vậy thì điện hạ đây là bên cạnh bổn vương không thiếu mưu sĩ. Hãy ký vào bản khế ước bán thân này. Bên ngoài, ngươi là tiểu thư phủ trấn Nam Hầu, là vương phi quốc hiển quý trước mặt mọi người, nhưng trước mặt bổn vương, ngươi là tiện nô. Chỉ cần ngươi giữ lời hứa, khế bán thân sẽ không được đóng dấu ở quan phủ. Chuyện này chỉ có ta và ngươi biết. Nếu ngươi nuốt lời, ta nhất định sẽ bán ngươi đi, làm kỹ nữ hạng thấp. Nguyên lai, phía sau vận may trời cho, cũng là vô vàn nguy cơ. Điện hạ, thiếp muốn, Lạc tiểu thư, thân phận của ngươi, muốn làm phi tử của vương gia là một bước lên trời. Tương lai sẽ giả chết để thoát thân, lập hộ nữ, phong quận chúa. Ngay cả công chúa cũng phải ghen tị. Phú quý hơn trời. Ngươi tưởng dễ dàng có được sao? Đã chết một lần rồi thì còn sợ gì nữa, muốn đổi mệnh thì phải liều lĩnh. Ta, Lạc Ninh, tuyệt đối không tái phạm. Có lệnh bài này, ngươi có thể tự do ra vào Đức Vương phủ. Hy vọng ngươi giữ lời hứa, đừng để bổn vương thất vọng. Vâng. Hai người lao lại ở đây lúc này. Cô đưa đồ cho Lạc Ninh. Nặng tay lắm, nếu là bạc thì chắc cũng phải vài trăm lượng. Nàng thường hay đi xin thưởng, sớm muộn gì cũng khiến Thái hậu chán ghét. Khó khăn lắm, nhà ta mới được cái tước vị này, không thể để nó làm liên lụy được, hay là đưa nó đi. Biết rồi. Việc này, ta đã có chủ trương riêng. Ta có cách. Ngày mai, các người sẽ biết. Tiểu thư, những người hầu này cả ngày chỉ nấu như vậy, lừa tiểu thư. Tiểu thư không nói gì, chờ lão phu nhân nói đã. Nếu ta đi nói, mẹ nhất định sẽ nói ta kén ăn, chảnh hạnh. Ngươi cầm nó đến chỗ gì? Xem cha đã dậy chưa? Ngày này kiếp trước, ta suýt chết. Lần này, ta phải khiến cha xuất hiện sớm hơn. Con phải đối xử tốt với người ta. Dạ, cha. Gặp được cha, anh trai và chị dâu, lại không biết chào hỏi thế nào sao? Quả nhiên giống như kiếp trước. Ta còn chưa đến gần anh trai, hắn đã bắt đầu tìm cớ gây sự.
Cha, anh trai và chị dâu. Không phải đến khi cần ta mới biết gọi ta một tiếng đấy chứ. Kiếp trước hắn đánh ta, khiến ta rơi xuống hồ nhỏ, sốt cao 5 ngày không khỏi. Họ phong tỏa tin tức không cho ai biết. Nếu không phải bà chủ động đến thăm ta, thì e rằng ta đã chết rồi. Huynh trưởng, huynh tự tiện thay đổi nô tài là sao? Cha vẫn chưa lên tiếng mà. Trong mắt anh, còn cha nữa không? Mày dám cãi lại à? Mày còn dám đánh người nữa? Đồ con bất hiếu. Là mày động thủ trước. Mày không những bắt nạt em gái mà còn chẳng ra làm anh. Vô dụng. Cha chồng hãy bớt giận. Hầu ra, đánh mõ 2 tiếng. An Ninh cũng không phải là vô tội. Mau cút đi. Lúc đầu là muốn để Lạc Ninh bị cha ghét bỏ, nhưng rồi lại tiễn nàng đi. Nhưng giờ sao lại thành ra không phải của anh trai? Đại ca, quy củ của phủ hầu này con hoàn toàn không để vào lòng. Đi thỉnh an bà tổ mẫu, mà còn mang theo kiếm sắc bén bên người. Mang vũ khí vào trong trướng là đại bất kính. Chuyển ra ngoài sẽ làm nhục danh tiếng của phụ thân. Hắn trắng trợn vụ lợi, tuyệt đối không cho phép người ngoài liên lụy. Quỳ xuống. Nghiệt xúc. Ngươi quỳ ở đây 2 canh giờ. Tự mình mà suy nghĩ cho kỹ, hầu ra. Nếu người lại cầu xin cho hắn, thì cùng quỳ xuống đi. Nó vừa trở về, con đã bị phạt nặng như vậy. Xem ra, phải sớm đưa nó đi. Cô, chị ấy giờ đã đến tuổi tính chuyện chồng con rồi. Không bằng gả chị ấy đi xa. Ý hay đấy. Nhà họ Chu ở Thiệu Dương thì rất phù hợp. Vẫn là cô nghĩ chu đáo hơn cả. Giờ thì Lạc Ninh chỉ có thể lấy chồng ở vùng quê nghèo hẻo lánh thôi. Con cũng đến tuổi cập kê rồi. Có thích ai không? Cô. Xem ra là có người mình thích rồi. Nhanh nói xem là công tử nhà nào. Cô giúp con nghĩ cách. Là Đức Vương Điện Hạ. Nhưng mà Đức Vương Điện Hạ thân phận tôn quý, cao không với tới. Với địa vị của phủ hầu gia chúng ta, chắc là với tài sắc của A Dung đủ sức sánh đôi với Vương gia Điện Hạ. Mùng 1 Tết, các đại thần sẽ dẫn theo gia quyến vào cung chúc Tết. Lúc đó, con sẽ có cơ hội để tiếp xúc với Vương gia Điện Hạ. Cảm ơn cô đã giúp con tính toán. Đứa ngốc này nói những lời khách khí làm gì? Lạc Ninh, lần này tuyệt đối không thể để nó vào cung nữ. Thái hậu khẩu dụ. Hầu gia nhất định phải dẫn Lạc tiểu thư, An Ninh vào cung chúc Tết. Tạ ơn Hoàng Thái hậu. Hoàng Thái hậu có ý gì? Là sợ ta không dẫn nó đi mà cố ý dặn dò sao? Lạc Ninh rốt cuộc đã nói xấu ta bao nhiêu lời rồi? Ta xin cáo lui. Giờ giấc không còn sớm nữa, cổng cung chen chúc thì không tiện vào, không có cơ hội gặp Thái hậu sẽ không tốt. Chúng ta cứ tạm dùng chút điểm tâm sáng đã nhé. Được. Nào, nhanh. Cháo tổ yến vừa mới ninh xong, nhanh lên, uống nóng nhé. Kiếp trước, con đã uống 2 lần rồi, cháo tổ yến này. Lần đầu tiên, khắp người nổi mẩn đỏ nhỏ. Lần thứ 2, con đã cảnh giác, nhưng vẫn chọn tin tưởng mẹ. Nhưng kết quả thì... Còn lần này thì sao? Cung không giữ cơm. Mẹ đừng để đói bụng. Ta không ăn đâu, ta mới thoa son, sợ bị lem. Mau uống nóng đi. Quả nhiên, ta không nên có bất kỳ kỳ vọng nào. Được rồi. Chúng ta ở ngoài, xe ngựa đang đợi. Con cứ từ từ uống, được. Kiếp trước, ta không đến được hoàng cung. Lạc Từ Dung tỏa sáng rực rỡ, người cầu hôn vô số, còn ta
càng ngày càng gần đến ngày chết. Lần này, ta sẽ khiến các người mất mặt. Điện hạ. Mùng 1 Tết, ngươi vào cung xin ăn à? Điện hạ, ta, Chu phó tướng, đang vào. Điện hạ, hãy tìm một chiếc áo choàng cho vị phi tần tương lai. Mặc y phục tồi tàn như vậy, các mệnh phụ phu nhân đến đây chỉ cho rằng mẫu hậu đối xử tệ bạc với ngươi. Tuân lệnh. Ngươi đến đây làm gì? Thần nữ bị mẫu thân tình kế. Nếu phát hiện ta uống cháo yến xào đó, bà ta có thể sẽ ra tay với ta. Trước mặt bà ta không thể chơi trò mèo vờn chuột. Ngươi theo bổn vương vào cung. Mẫu hậu, thái hậu nương nương, các người sao lại đến cùng nhau? Trên đường đi, xe ngựa đã lạc nhau rồi, người và xe lại đông nữa, sợ là không kịp. Thần thiếp là đến phủ Đức Vương, mượn chút ánh sáng của điện hạ đi đường tắt vậy. Nhìn các người lại thân thiết với nhau như vậy, ta rất vui. Lại, đến đây. Vâng. Ngươi đến muộn quá rồi. Đại lý tự lại phải ép tội ngươi bất kính. Hôm nay, nàng ấy sẽ ở đây cùng mẫu hậu, đừng để người khác dẫn đi. Sau đó để Lý Công Công tự mình tiễn nàng ấy về. Chưa cưới, đã bảo vệ như vậy rồi. Được rồi, ta biết rồi. Con mau đi đi. Hắn chỉ một câu nói, liền cứu ta khỏi vòng lửa. Tìm hắn quả nhiên là đúng. Thái hậu đã chọn xong nhóm mệnh phụ đầu tiên, đã đợi sẵn ngoài điện. Truyền. Dạ. Hôm nay, tất cả những người vào bái kiến Thái hậu đều thấy ta ở bên cạnh Thái hậu. Vị thế của ta ngày càng cao. Nhà họ Lạc không dám giam cầm ta nữa. Tham kiến Thái hậu nương nương. Ngươi không biết trời cao đất dày, thì đừng trách ta, khiến ngươi tàn danh bại tiếng. Chắc hẳn các người cũng đều biết, Lạc Ninh chính là ngươi đã cứu ta năm đó. Lạc phu nhân, ngươi quả thật đã dạy dỗ rất tốt. Cả gan lại trung thành, là tấm gương cho phụ nữ noi theo. Lạc phu nhân, ta rất vui mừng. Ngươi quả thật đã dành thời gian dạy dỗ con gái. Đây đều là phúc phần của An Ninh, nhờ có Hoàng Thái hậu và các vị phu nhân. Mùng 1 Tết là ngày đầu năm, cứ phải ăn mặc cho trang trọng một chút, nhưng mà ta ban thưởng cho Lạc Ninh tấm vải gấm phù quang. Lạc Ninh lại không mặc. Tiểu thư nhà hầu phủ này lại mặc vào. Ta ban thưởng cho Lạc Ninh tấm vải gấm phù quang. Lạc Ninh không mặc. Tiểu thư phủ hầu này lại mặc. Thái hậu tha tội. Cô ta đến đòi, ta liền cho. Xem gấm ngọc này, các người có thể mặc thoải mái không? Quả nhiên như Đức Vương đã nói, An Ninh sống không được tốt. Thái hậu nương nương tha tội. An Ninh từ trước đến nay thích sự giản dị. Nàng và A Dung chị em tình thâm, cho nên hai chị em đều thích chia sẻ cho nhau. Phải. Hóa ra lúc lấy mảnh gấm đó lại thoải mái như vậy là vì mưu kế của nó tại đây. Cô gái trẻ, đúng là tuổi yêu thích cái đẹp. Khiêm tốn nhân ái tất nhiên là tốt. Nhưng những người khác cũng không thể vượt qua lễ nghi tôn ti trật tự được. Đúng vậy.
Chỉ là một tiểu thư bên ngoài thôi mà, Lạc tiểu thư còn chưa được mặc phần thưởng của Thái hậu, mà lại bất lễ như vậy. Phu nhân Lạc Nam Hầu lại yêu thương A Dung như vậy. Điều này, ta không biết, còn tưởng cô ta mới là con ruột. Thái hậu nương nương tha tội. Hôm nay thiếp thực sự không biết, A Ninh không thể mặc phù quang ngọc cẩm. Tất cả những điều này đều là lỗi của thiếp. Chỉ là những chuyện lặt vặt thôi. Tết đến ai cũng bận rộn, khó tránh khỏi sai sót. Ta không trách các ngươi. Đứng dậy đi. Nương nương khoan dung. A Ninh là một đứa trẻ ngoan. Hơn nữa là người ta đã chọn lựa. Sau này không cần ăn mặc giản dị như vậy nữa, phải có chút tươi tắn mới được. Dạ, Thái hậu nương nương. A Ninh ghi nhớ. Mở hết xương hồng của ngươi ra, để ta xem còn có gì. Ngươi có quần áo mặc không? Mở hết xương hồng của ngươi ra, để ta xem. Ngươi có quần áo mặc không đấy? Mẹ! Mẹ làm sao vậy? Còn mặt mũi nào mà hỏi? Dám ở trong cung điện Thọ Thành, gai chúng ta một phố. Con không có quần áo mới để mặc, nhưng em con lại xa hoa như vậy. Thái hậu nương nương làm sao có thể không hỏi cho ra lẽ? Nếu không phải ngươi cố ý mặc vải cũ, thì làm sao lại để A Dung trở thành mục tiêu của mọi người? Đúng là Thu Hoa Thu Lan, mang hòm của tiểu thư đến đây. Không có quần áo để mặc phải không? Vậy đây là cái gì? Đang ồn ào cái gì thế này? Mẫu thân! Cha! An Ninh cố ý ăn mặc tồi tàn, đến cung Thọ Thành kêu than. Thái hậu công khai chất vấn phủ hầu có ngược đãi An Ninh hay không? Nếu đài ngự sử chất vấn, thanh danh của cha sẽ bị ảnh hưởng. Từ khi nó trở về chỉ vì ghen tuông, mà trách chúng ta thương em hơn là thương nó. Như vậy nhỏ nhen, làm sao có được chút nào vẻ đoan trang của tiểu thư. An Ninh, ngày xưa vì phụ thân ta tưởng con rất hiểu chuyện, không ngờ hôm nay con lại dám trong cung tính kế mẹ mình, làm mất mặt nhà họ Lạc. Hầu ra, ngài xem, một dương đầy quần áo này, cái áo dài bằng tơ này, dù có đắt giá đến mấy, nàng cũng không mặc. An Ninh, chuyện gì đang xảy ra vậy? Con mặc bộ y phục này để yết kiến Thái hậu nương nương à? Hai người chắc chắn chứ? Cái này, rõ ràng bộ đồ nhỏ như vậy vào cung, chi bằng mặc những bộ quần áo giản dị và vừa vặn hơn. Về nhà rồi cũng chẳng ai hỏi con có cần quần áo mới không chứ, con đâu thể tự mình đi xin. Những bộ quần áo có vẻ lịch sự này đều là 3 năm trước đây làm. Bà nội, cha mẹ, con đã lớn rồi, cũng cao hơn rồi. An Ninh cứ nói, nó thích mặc đồ màu nhạt. Ta cũng không nghĩ nhiều. Nhà mình đều do một tay ngươi quản lý. Ta không ngờ ngươi là mẹ ruột của An Ninh mà lại đối xử với con bé tàn nhẫn như vậy. Ngươi là mẹ ruột của An Ninh, mẹ ruột mà lại đối xử với con như vậy. Mẹ, con, ngươi cứ bận rộn với những việc này. Con gái ruột của ngươi đã về rồi, ngươi không may nổi bộ quần áo. Ngươi đang bận gì vậy? Có phải là muốn đổi phủ hầu sang họ Bạch thì ngươi mới bằng lòng? Con không dám, xin mẹ hãy bớt giận. Một người ở nhờ, một tiểu thư khách cư, mặc đẹp hơn ít tôn nữ nhà ta. Ngươi muốn đặt phủ hầu vào chỗ nào đây? Mẹ, con xin mẹ bớt giận. Phía trên bất hiếu, phía dưới bất từ. Trước mặt mẹ và con gái, ngươi có việc gì chu toàn. Nếu ngươi không muốn làm người vợ của Nam Hầu này, cứ việc xin một tờ giấy ly hôn. Cha, đừng giận. Cút. Hầu ra, ngài muốn đánh muốn mắng, thiếp đều không oán, nhưng ngài đừng làm khó đứa nhỏ. Con trai ngài là đứa nhỏ, cháu gái của ngươi là trẻ con.
An Ninh không phải con ngươi sao? Ngươi chỉ cần có một chút tâm tư đặt vào An Ninh, cũng không đến nỗi mùng một Tết làm mất mặt phủ hầu lớn như vậy. Trong nhà ngoài ngõ đều là trò cười. Những người ở kinh thành này đều đang cười nhạo chúng ta. Ngươi hãy về, rồi cởi bỏ bộ y phục này cho ta, không được phép mặc nữa. An Ninh, hôm nay sao người lại cùng Đức Vương điện hạ vào cung? Trên đường đi, con bị lạc với xe ngựa của mẹ. Có lẽ Đức Vương điện hạ đã cảm ơn con vì đã cứu Thái hậu nương nương, nên đã đưa con vào cùng. Mẹ, năm nay yến hội mùa xuân, người đưa các con đi cùng. Bạch thị từ hôm nay trở đi tự nhốt mình suy nghĩ lỗi lầm. Hầu gia không thể chấp nhận. Lạc Ninh, ta nhất định phải gả ngươi cho Thiệu Dương. Cô. Ta sẽ khiến các người phải trả giá vì đã đối xử với ta, trả lại tất cả cho các người. Các người đã chuẩn bị xong chưa? Cấm túc nửa tháng, không biết mẫu thân có ngoan ngoãn hơn chút nào không? Mẹ, hầu gia, nay An Ninh cũng đã đến tuổi cập kê. Các người thấy thế nào? Đây là chuyện hệ trọng. Có ai trong tầm ngắm chưa? Cuối cùng ta cũng đã đánh giá quá cao rồi. Gia đình chúng ta vốn không vững chắc. Nếu An Ninh gả vào nhà giàu sang, e rằng sẽ bị nhà chồng khinh thường. Gia tộc Chu thị ở Thiệu Dương cũng là dòng dõi danh giá. Nếu cưới được đích nữ của phủ hầu, chắc chắn sẽ nâng niu trong lòng bàn tay. Lấy chồng xa, đây là một trong những lý do. Lý do thứ hai là luôn luôn nịnh nọt trước mặt Thái hậu để xin thưởng, cứ như vậy lâu ngày, chắc chắn sẽ khiến Thái hậu chán ghét. Nếu nhà họ Lạc ta bị ghẻ lạnh, thì e rằng tước vị hầu gia. Việc này giao cho con lo liệu. Phải nhất định cho con gái nhà hầu gia ta được xuất giá rạng rỡ. Cha, mẹ, Thái hậu đã nói sẽ đích thân chọn hôn sự cho con, chờ lễ bộ mở ấn xong sẽ ban chỉ. Thật sao? Đúng vậy. Ngày mai lễ bộ mở ấn. Nếu có tin tốt, mau chuẩn bị thêm nhiều pháo nữa. Đúng rồi. Ăn nhanh lên. Tham kiến Đức Vương điện hạ. Tham kiến Đức Vương điện hạ. Chị dâu thứ ba của ta đột ngột qua đời, lại là con nhà quyền quý và lại có tình cảm sâu đậm với Tam ca. Mẫu hậu không thể lập tức chỉ hôn, chỉ có thể đợi sau 100 ngày, lại thỉnh bệ hạ ban hôn. Điện hạ, thân nữ không vội. Đàn không tệ. Chuyện này, thực ra chỉ cần sai người truyền lời là được rồi, vương gia lại đích thân đến. Lạc Ninh. Cha, sắc lệnh ban hôn, sao vẫn chưa ban xuống? Thân vương phi qua đời rồi, ít nhất phải đợi 100 ngày. Cho dù tiên hoàng băng hà,
cũng chỉ có 27 ngày tăng kỳ. Chẳng lẽ ngươi đang nói bừa? Đương nhiên là không. Đừng tưởng ta không biết, ngươi không muốn gả cho nhà họ Chu. Nhà họ Chu này, ngươi có muốn hay không cũng phải lấy. Chị xem, em mang đến những thứ hay ho gì đây? Chờ chút nữa chị sẽ biết, địa ngục trần gian là gì. Cản đường ta đấy à? Đáng đời. Vẫn là con làm việc cẩn thận. Đa tạ phu nhân thành toàn. Tiểu đệ nhất định sẽ không phụ lòng mỹ đức của phu nhân. Không cần khách khí như vậy, Châu công tử. Sau này, chắc còn phải gọi ta một tiếng mẹ chồng nữa. Chúng ta không quấy rầy hai người để hưởng đêm tân hôn. Đi thôi, A Dung. Lạc tiểu thư, ta đến rồi. Lạc tiểu thư, ta đến rồi. Có chuyện gì vậy? Sáng sớm đã phải đến đây. Dì của ngươi từ xa xôi đến kinh thành. Ta vẫn chưa được nói chuyện với nó. Ngươi kéo ta đến đây làm gì? Không sao. Cháu dâu sợ có chuyện gấp. Mẹ ơi, chuyện rất gấp. Con chỉ có thể nhờ mẹ làm chủ thôi. Tối qua nghe người hầu nói. An Ninh à, nói chuyện đừng ú ớ. Nói là dẫn thiếu gia Chu vào phòng. Đến sáng nay vẫn chưa dậy. Cái gì? Không thể nào. Sao ta lại muốn thấy chuyện như vậy chứ? Nhưng chỉ sợ tuổi trẻ nông nổi. Vẫn nên vào xem thử. Cho dù họ không ở bên nhau đi nữa, cũng có thể minh oan cho An Ninh. Chị họ, danh tiếng của cô gái không thể bị tổn hại, hay là tra rõ ràng thì hơn. An Ninh, bà nội, các người sao lại đến đây? Chẳng lẽ nó đã sớm phòng bị? Con đi rửa mặt, đánh răng đã. Chờ, con chào hỏi các người sau. An Ninh. Mẹ biết rồi, con thích thiếu gia Chu. Nhưng hai đứa con vẫn chưa cưới nhau, sao con có thể làm ra việc như vậy? Con không phải. Thật bất hạnh. Mẹ ruột của con lại đối với con như vậy. Ngươi thật sự đã làm ra chuyện không biết xấu hổ như vậy sao? Con không có, bà nội, con. Khốn nạn. Chuyện đã rồi. Ngươi còn cãi nữa. Ngươi làm ta quá thất vọng. Còn bị người ngoài nhìn thấy nữa. Xấu hổ. Đến nước này rồi mà vẫn không chịu nhận lỗi. Lạc Ninh, nuôi bệnh 3 năm, nuôi đến nỗi quên cả phép tắc, lại dám tư thông với người khác. Con hồ đồ quá. Mẹ. Bà nội. Bà nội. An Ninh, bây giờ người và chứng cứ đều đầy đủ rồi, cô còn cãi nữa sao? Trên giường hình như còn có một người phụ nữ nữa. Sao lại là em họ chứ? Hầu ra, chắc chắn là có hiểu lầm gì rồi. Sao ta lại ở đây? Lạc Ninh, ngươi hãm hại ta. Ta, đây, chuyện gì đang xảy ra vậy? Tối qua em họ đã đến cảnh cáo con. Đừng hão huyền nữa, lấy chồng nhà họ Chu.
Không lâu sau đó, chàng Chu công tử liền đến tìm A Dung. Ngươi, họ đánh con ngất xỉu. Trong phòng của con. Ngươi nói bậy. Không phải như vậy. Chu công tử chàng nói gì đi. Đứa ngốc. Con chịu thiệt rồi. Bạch tiểu thư, nếu ngươi thực sự yêu mến Chu công tử, cứ việc nói thẳng ra. Đừng có làm loạn trong phòng của A Ninh nữa. Ngươi cứ tưởng phủ hầu là nhà ngươi sao? Mẫu thân, chuyện này liên quan thanh danh của một cô gái, vẫn phải, mẹ thật là đau lòng. Em họ gặp chuyện thì hãy giải thích cho cô ta. Vừa mới đối với con mà lại cứ nhất định ép buộc, tội danh mất trình. Đủ rồi. Xấu hổ. Làm việc gì cũng không xong, làm hỏng việc thì giỏi. Chuyện đã rồi. Báo cho bố mẹ Bạch tiểu thư sắp xếp chuyện hôn sự sớm, giảm thiểu tối đa tổn hại đến danh dự. Bà nội. Làm phiền mọi người rồi. Chị họ, cách khí quá rồi. Nhà nào cũng có cuốn kinh khó đọc. Hại người cuối cùng cũng hại mình, tự trói mình vào kiếp nạn. Cho vào. Vương gia, phủ trấn Nam Hầu xảy ra chuyện, hãy nói cho ta nghe. Hầu phu nhân muốn gả Vương phi cho nhà họ Chu ở Thiệu Dương, cố ý để hai người thành vợ chồng, nhưng Vương phi lại phản công, dùng kế sách. Hiện giờ hầu phủ hỗn loạn cả lên. Cũng khá thông minh. Ngươi sai thanh giao đi, phụng sự cho nàng. Bên cạnh nàng, một cao thủ rất đắc lực. Tuân lệnh. Lạc tiểu thư, điện hạ sai nô tỳ. Từ nay về sau trung thành phụng sự, tình chung của thanh giao son sắt không thay đổi. Là ngài ấy nghe nói về chuyện lần này, sợ về sau người không tự bảo vệ được mình, xem ra lại nợ chàng ấy một ân tình. Ngươi đã vất vả rồi, về sau ngươi chỉ cần làm gián điệp cho ta. Vâng. Điện hạ hỏi người, chuyện liên hôn gả đến Thiệu Dương, liệu cứ thế kết thúc sao? Đương nhiên là không. Phản công trước. Tiếp theo, tới lượt ta chủ động tấn công rồi. Ngoại trừ bà nội. Trong phủ hầu, đừng hòng ai thoát. Mẫu thân, gì cả cái miệng này cũng quá lanh rồi, lại còn truyền chuyện của phủ hầu ta ra ầm ĩ khắp nơi. Bà ấy vốn rất cẩn thận mà. Chỉ là trong phủ người đông mắt nhiều. Nếu muốn người không biết, thì trừ phi đừng làm. Mẫu thân, hiện giờ vẫn nên nhanh chóng chuẩn bị hôn sự. Không thì muội muội cả đời này sợ là xong rồi. Phải chăng ngươi làm gì đó, nếu không, ngươi lẽ ra nên nằm trên giường. Lẽ ra phải là con sao? Mẹ dường như rất rõ về những chuyện này, mẹ biết rõ lắm. Điều tra không rõ. Ta sợ ảnh hưởng đến phủ hầu. Chuyện mất mặt như vậy, phủ hầu ta không gánh vác nổi. Hoặc là gả nó đi ngay bây giờ, hoặc là cút khỏi phủ hầu. Mẫu thân, người làm vậy chẳng phải là muốn mạng của A Dung sao? A Dung đã xem người như là bà nội ruột của mình rồi, đã xem nơi này như là nhà của mình rồi. Được rồi, việc cứ làm như vậy. Mẫu thân, vậy thì nếu công tử Chu đang ở phủ, thì chi bằng mời chàng ấy đến bàn bạc chuyện hôn sự. Đi mời đi. Dạ. Hầu ra, lão phu nhân an hảo. Chu công tử, vì chàng và A Dung tình đầu ý hợp, lại còn có da thịt chi thân, việc hôn sự này lấy nàng cũng được, nhưng chỉ có thể làm thiếp thôi. Cái gì? Quả nhiên ăn ý. Lạc tiểu thư quả thật rất giỏi tính toán. Nếu chuyện này mà to ra, cũng không có lợi cho nhà họ Chu. Ta nhớ là nhà họ Chu muốn. Ngươi, sao ngươi biết được? Công tử Chu chi bằng cưới nàng ấy đi. Nếu chuyện này lan đến tai Thái hậu nương nương, thì nhà họ Chu không chỉ bị mất việc thu thuế lương, mà còn mất đầu. Cái gì? Ngươi muốn ép A Dung làm thiếp? Cái gì?
Ngươi muốn ép A Dung làm thiếp? Nàng là tiểu thư nhà hầu phủ, thật sự cho rằng mình là tiểu thư lớn sao? Bà nội, chú ruột, đừng gả A Dung làm thiếp, ta cũng là người trong phủ này. Các người đã nói xong chưa? Ta muốn cưới Lạc tiểu thư. Cứ như vậy mà muốn ép ta? Thật sự cho rằng nhà họ Chu ta không có ai sao? Chuyện này, ta với các người chưa xong đâu. Nếu vậy thì chỉ có thể để em họ rời đi thôi, đừng làm mất mặt phủ hầu. Ta đã sinh ra con như thế nào mà lại là một người máu lạnh vô tình như vậy, đã xảy ra chuyện như thế này rồi, nhưng người chỉ lo giữ thể diện. Mẹ là người của phủ hầu, lại luôn vì người ngoài mà suy nghĩ, lại không màng đến danh dự của phủ hầu, chẳng quan tâm gì cả. Chắc điều này không hay đâu. Con, thật uổng phí tuổi tác của người, chưa bằng A Ninh sống thấu đáo. Nếu người để tâm đến cô ta, thì cùng nhau thu dọn đồ đạc cút khỏi phủ hầu. Đây là bước đầu tiên. Bước tiếp theo là Lạc Doanh. Người là mẹ ta, mà lại đối xử với ta như vậy. Ta sẽ để người xem, hai người sống khổ sở ra sao. Cô, con không muốn đi. Đứa trẻ ngoan, con cứ ra ngoài tránh đi đã. Cô chắc chắn sẽ đưa con trở về phủ hầu. Vậy thì con có thể gả cho Đức Vương điện hạ không? Có. Trong này, ta đã chuẩn bị không ít tiền bạc, con ở bên ngoài không được bạc đãi chính mình. Con biết rồi ạ. Cảm ơn cô. Lạc Ninh. Mẫu thân. An Ninh. Con lại được phúc phần tốt như vậy. Bà ngoại có ý gì vậy? Là yến tiệc mừng thọ của đại trưởng công chúa Gia Hồng, đã sai người đến phủ hầu, gửi đến vài thiếp mời. Tất cả đều nhờ phúc của con. Đại trưởng công chúa Gia Hồng, con trai cả của bà ấy, Bùi Ứng, kiếp trước chẳng hề có liên quan gì đến ta cả, nhưng nếu như ta không được gả cho Đức Vương điện hạ, chi bằng giết ta đi. Bà lại muốn gả ta cho Bùi Ứng, nhưng kiếp trước Bùi Ứng đột ngột xuất gia, trưởng công chúa nổi giận, đã đánh chết ta. Sao mặt con nghiêm trọng như vậy? Có điều gì lo lắng sao? Ta với công chúa chỉ gặp mặt một lần mà thôi, cho dù con có ơn với Thái hậu đi nữa, bà ấy cũng không cần thiết lại đối xử tốt với con như vậy. Chuyện bất ngờ mà. Con trong lòng vẫn còn do dự. Cơ hội như vậy không thể bỏ qua. Kiếp trước trưởng công chúa mở tiệc, Lạc Từ Dung tỏa sáng rực rỡ, kiếp này mẹ chắc chắn vẫn sẽ tìm cách sắp xếp cô ta vào đó. Ta muốn mẹ khỏi phải lo chuyện nhà, rất vả nữa. Những ngày này Thái hậu không chịu kiến An Ninh nữa. Xem ra bà ấy đã làm đủ thể diện rồi, sẽ không để ý đến nó nữa. Đại tiểu thư không phân biệt được tình thế. Cô ấy chỉ biết coi trọng tính mạng mình hơn mọi việc. Tốt nhất là đừng chịu kiến, nếu không, bà ấy cứ đối xử ân tình với nó, ta sẽ chẳng có trốn dung thân. Mẫu thân, có hai mẹ con đến trước cửa, người đàn bà ấy nói con gái bà ấy đã có mang con của cậu chủ lớn, họ đang đến trước mặt thiếu phu nhân rồi. Cái gì? Hắn ta hồ đồ rồi, nếu chuyện này truyền ra ngoài thì con đường quan lộ sẽ chấm hết, mau đưa ta đi. Đại thiếu phu nhân, người rộng lượng, chấp nhận cho con gái ta vào phủ đi. Nó đang mang thai, người không thể để nó chết được. Không phải ta không cho phép, mà là ta hoàn toàn không hay biết gì. Sau khi phủ hầu lên như mặt trời ban trưa, thì mạnh mẽ đón nàng Nam Tịch vào phủ. Đệ tử và con trai của đại tẩu bị Nam Tịch tra tấn đến chết. Kiếp trước, chỉ có đại tẩu thật lòng đối tốt với ta, lén lút cho ta ăn. Bây giờ ta khiến Nam Tịch xuất hiện sớm, chị dâu và con trai có thể sống yên ổn. Cô ta muốn vào phủ, ta tuyệt đối không cho phép.
Cô ta muốn vào phủ, ta tuyệt đối không cho phép. Nam Tịch không phải là người dễ đối phó, chỉ bằng một câu nói muốn ngăn cản. Con, lỗi tại mẹ con ạ. Mẹ không thể mang con đến thế giới này được. Con gái tội nghiệp của mẹ. Vì con phải sống tiếp. Là con gái bất hiếu. Con gái, làm cái gì thế này? Để con chết đi cho rồi. Như vậy các người sẽ được yên ổn. Con gái, thật là không ra gì. Xem ngươi dạy dỗ thằng con trai như thế nào. Tịch Nhi. Ôi chao. Nếu kiếp này không thể gả cho chàng, thì chúng ta đành phải hẹn gặp lại ở kiếp sau vậy. Giờ chàng nghiêm túc đón cô Nam làm thiếp như vậy mà được sao? Hai người lại còn lén lút. Thiên hạ chỉ nghĩ ta là kẻ ghen tuông, ngươi nói hay lắm. Đó là vì 3 ngày 2 buổi cha vợ ta dặn dò ta không được nạp thiếp. Chẳng lẽ ngươi đã quên rồi sao? Không phải cũng vì ngươi ghen tuông hay sao? Ngươi lại nghĩ ta như vậy sao? Ngươi lại nghĩ ta như vậy sao? Mặt mũi của Phủ Hầu đều đã bị hắn ném hết rồi. Chúng đang ở cửa, làm ầm ĩ đến nỗi ai cũng biết. Người đâu? Dùng gia pháp trị tội hắn cho ta. Cha, con xin cha, cho phép Nam Tịch được vào phủ. Dù hậu quả ra sao, con đều sẽ gánh vác. Đánh nó đi. Cha. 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 Từ đó, Phủ Hầu không được yên ổn. Sắp tới trưởng công chúa tổ chức yến tiệc, bà còn có thể dẫn ta đi, hay không đây? An Ninh. Trước đây, cảm ơn em đã báo cho ta biết. Giờ thì ồn ào như vậy rồi, Nam Tịch thì không thể nào gả vào được nữa. Chị dâu, đừng trách em nhiều chuyện. Em cũng chỉ tự mình đánh giá người khác. Thà dùng dao sắc cắt bỏ thịt thối giữa, còn hơn để người khác lừa gạt. Đúng vậy. Ta cũng không muốn bị người khác lừa gạt. Trước kia, ta rất kính trọng chàng, yêu chàng ấy. Từ nay về sau, ta chỉ sống vì con ta mà thôi. Từ đây, đại tẩu sống yên ổn, và mẹ cùng đại ca sẽ không còn cùng một lòng nữa. Phủ trưởng công chúa quả nhiên khác biệt. Một bước một cạnh, đều là do công chúa tự tay sắp đặt. Con xem cái kia. Công chúa đến rồi. Mọi người đều ngồi đi. Mọi người chớ khách khí. Bản cung mở tiệc này chỉ muốn cho mọi người tụ họp, cho vui vẻ náo nhiệt một chút. Con đang nhìn cô gái nào thế? Mẹ hiểu con hơn ai hết. Con cũng đến tuổi rồi, đến tuổi lập gia đình rồi. Thích ai thì cứ nói thẳng ra đi. Mẹ sẽ đi nói chuyện hộ con. Lạc Ninh của Phủ Hầu, cả đời này chỉ cưới nàng ấy mà thôi. Các người hình như cũng chẳng có gì liên hệ với nhau, có chứ? Chỉ là nàng ấy không biết thôi. Phủ Hầu rối tung lên rồi. Hắn ta không thấy khuôn mặt ta mất hết thể diện hay sao? Thái hậu là mẹ ruột của công chúa. Kiếp trước mẹ dựa vào tình nghĩa cứu thái hậu của ta, để công chúa sắp xếp từ dung đàn tấu nổi bật. Lần này e sợ là không được. Lạc Ninh, đến đây. Trưởng công chúa, mấy hôm trước tiểu nữ vào cung, mẫu hậu thường hay nhắc đến. Đã lâu không gặp ngươi,
Rất nhớ ngươi đó. Thái hậu nương nương nhân từ hiền hậu. Tiểu nữ ngày mai sẽ đến bái kiến. Lạc tiểu thư và con trai trưởng của ta lại có cơ duyên như vậy. Thật sự bất ngờ. Cơ duyên gì vậy? Chẳng lẽ đây là lý do ta nhất định phải cưới chàng? Ta nghe A Ứng nói, năm đó ở Thiệu Dương bị trúng nhiều mũi tên, may mà gặp được người. Tình nghĩa này, bản cung nhất định sẽ khắc ghi trong lòng. Lúc đó người đàn ông đeo mặt nạ quỷ thanh lương nha, lại chính là Bùi công tử. Trưởng công chúa nói quá lời rồi, chỉ là việc nhỏ mà thôi. Quả nhiên như lời mẫu hậu nói, khiêm tốn lễ độ, là một đứa trẻ tốt hiếm có. Lạc tiểu thư đã có hôn ước chưa? Thái hậu nói sẽ ban hôn, nhưng tạm hoãn vì chuyện thân mẫu của Vương phi Trần. Nguyên lai như vậy. Gần đây bổn cung nghe nói hầu phủ xảy ra một số chuyện, thậm chí còn có người vu khống ngươi, nói ngươi hãm hại tiểu thư nhà họ. Mẹ ruột ngươi lại yêu thương em họ hơn. Trong viện của tiểu nữ lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn này. Mẹ chỉ sẽ nghĩ rằng là do tiểu nữ làm. Thật là không thể chấp nhận được. Bà ta lại ngược đãi con gái ruột của mình, còn mặt mũi mà đối diện cô gái tốt bụng như vậy. Để ta giúp ngươi sắp xếp. Trưởng công chúa đã biết hết rồi. Không biết thiên đường các người cầu xin có sẽ biến thành địa ngục hay không? Tiểu nữ xin cáo lui. Hảo Hồng. Trưởng công chúa, bà ấy nói với con những gì? Bà ấy nói Thái hậu nương nương nhớ con. Tuyệt vời. Hoàng tỷ, đệ đến muộn rồi. Tham kiến Đức Vương điện hạ. Mọi người ngồi xuống đi. Đứa ngốc này, sao lại làm bị thương tay thế này? Không sao. Ta thực sự vinh hạnh khi được vương gia ngự giá thân lâm. Hoàng tỷ lại trêu ta rồi. Ngồi như vậy cũng thật nhàm chán. Ta nghe nói tiểu thư phủ hầu gia, cô ấy đàn rất giỏi. Hay để mọi người cùng thưởng thức một chút. Tiểu nữ nghe lời nương nương. Lần trước ở phòng của Lạc Ninh bị vu oan là do ta đầu óc hỗn loạn, không thể biện bạch. Nhưng hôm nay cuối cùng cũng có thể minh oan rồi. Tiếng đàn du dương như vậy. Không phải nói nàng thông dâm với người khác sao? Sao lại còn màng trinh? Trước đây ta đã nghe nói Lạc Ninh ghen tị với A Dung, mẹ ruột lại thiên vị tiểu thư họ Hàng. Chẳng lẽ là Lạc Ninh hãm hại? Qua chuyện này, mọi người không chỉ biết ta bị vu oan, mà còn biết ta tài năng xuất chúng. Vương gia điện hạ, đối với ta cũng có thể nhìn khác đi. Nhất tiễn tam điêu. Cô ấy không đánh đàn nữa rồi, sao tiếng đàn vẫn còn? Đánh giả thôi. Cô ta dám ở phủ công chúa công khai làm chuyện này. Thật là lá gan to lớn. Trước khi yến hội, Bạch thị nói Lạc Tử Dung, cô ấy khổ luyện đàn để mừng thọ cho ta. Chính là như vậy. Xin người hãy bớt giận, ta không có lừa gạt trưởng công chúa. Đây. Trưởng công chúa, A Dung, con bé quả thật biết đánh đàn. Đây, chắc chắn là có người cố ý làm vậy. Đây là phủ đệ của ta. Ai có thể cố ý? Công chúa khá dễ thương. Bạch thị, hầu phủ đã đuổi cô ta ra rồi. Giờ ngươi đem nó đến yến tiệc của trưởng công chúa để làm trò cười. Vì nể mặt an ninh, bản cung không so đo với các ngươi. Người đâu? Hãy đuổi hai người họ đi cho ta. Điện hạ. Hoan uổng. Điện hạ bớt giận. Lạc Từ Dung tiếng xấu như vậy, mẹ vẫn phải nhẫn nhục vì cô ta.
Nhưng con cũng là con gái ruột của mẹ, mà mẹ lại không tiếc mạng sống của con. Mẫu thân, hôm nay là sinh thần của người, chớ vì người ngoài mà làm hại thân thể. Lạc Ninh, hay con gảy một khúc nhạc đi. Đi đi. Tay nàng hình như bị thương, không bằng ta tự mình gảy đàn. Nàng chỉ cần múa là được, hắn lại dám giúp ta. Không đúng, hắn hẳn là đã đi chúc thọ trưởng công chúa, hắn ta lại bảo vệ Lạc Ninh đến vậy. Thất đệ chưa từng như thế. Cô, chắc chắn là có người cố ý sai khiến. Dây đàn đứt rồi mà tiếng đàn vẫn vang. Rốt cuộc là ai sai khiến? Ngoài Lạc Ninh ra, không còn ai khác nữa rồi. Cô, chúng ta vẫn có cơ hội lật ngược ván bài không? Đừng sợ, để ta nghĩ cách. Chuyện này tuyệt đối không thể cứ thế bỏ qua được. Lẽ ra phải là ta tỏa sáng rực rỡ mới đúng, giờ lại để nàng làm cho mọi người kinh ngạc. Lạc Ninh, lâu rồi không múa, có chút vụng về. Xin điện hạ chớ trách. Lạc tiểu thư lại có tài nghệ hơn người như vậy. Như thế này, lão phu nhân dạy bảo rất tốt. Hoàng thái tử nữ quá khen rồi, là do an ninh ham học. Đức vương điện hạ, tiếng đàn du dương, tuyển chuyển, làm rung động lòng người. Lạc tiểu thư khiêu vũ thật điêu luyện, quả là một sự kết hợp hoàn hảo. Thêm vào đó, cảnh sắc trong phủ công chúa vô cùng tuyệt đẹp, thật là như hổ thêm cánh. Cảnh sắc trong viện, đa phần đều do ta tự tay sắp đặt. Mọi người cứ tự nhiên đi dạo nhé. Hoa đẹp, người đẹp, quả là xứng đôi vừa lứa. Bùi công tử, chuyện năm đó ta vẫn chưa kịp cảm ơn Lạc tiểu thư. Không ngờ người năm đó lại là Bùi công tử. Năm đó ta bị kẻ thù truy sát, nếu ta cho cô biết thân phận của mình, e rằng sẽ gây ra cho cô tai họa sát thân. Mong Lạc tiểu thư lượng thứ. Bùi công tử có lý do riêng, ta làm sao có thể trách cứ Lạc tiểu thư chứ? Ngươi có muốn lấy ta không? E rằng phải phụ lòng tốt của Bùi công tử rồi. Chuyện hôn sự của ta do Thái hậu quyết định, và chàng ấy là phu quân tương lai của ta, cũng là người trong lòng ta. Chỉ có thể nói như vậy mới có thể dập tắt ý nghĩ của chàng ấy. Nếu vậy là ta đã thất lễ. Thật xin lỗi. Không sao. Tiếp này, Bùi ứng sẽ không đi tù nữa chứ? Ta sẽ không làm công chúa nổi giận nữa chứ? Nàng không gả cho hắn, có phải rất đáng tiếc không? Lòng ta yêu nàng, người ta thề chỉ lấy mình chàng, vậy mà nàng lại làm nô lệ cho ta đây. Có phải rất tủi thân không? Điện hạ hiểu lầm rồi. Ta và Bùi công tử không hề có bất cứ quan hệ nào cả.
ta cần là lòng trung thành. Trên người ta đây còn khế ước bán thân đó. Nếu nàng dám làm trái thì biết hậu quả chứ. Nếu ta cùng hổ tranh bì, chính là tự chuốc lấy họa vào thân. Ta chỉ muốn báo thù. Lạc Ninh, ngươi đã nói những gì với công chúa hả? Con không nói gì cả. Con dám chối. Nếu không phải vì ngươi, A Dung hôm qua, sao lại xảy ra chuyện như vậy? Mẹ, con mới là con gái ruột của mẹ. Sao mẹ lại cứ khắt khe với con để bênh vực một người ngoài? Ta đang hỏi về chuyện hôm qua, đừng có nói với ta chuyện này. Không phải con chưa từng cho hai người cơ hội, mà là hai người không muốn nhận. Từ hôm nay trở đi, mẹ con ta đoạn tuyệt quan hệ mẹ con. Ngươi muốn đoạn tuyệt quan hệ với ta? Ta là mẹ ruột đó. Lạc Ninh, con bé bất hiếu. Con dám đoạn tuyệt quan hệ với mẹ sao? Ta là mẹ ruột của ngươi đấy. Lạc Ninh, con bé bất hiếu, phải gả nó đi. Không có nhà họ Chu, còn nhà họ Từ. Tiểu thư, mấy ngày nay trong phủ vì chuyện của Nam Tịch cô nương mà náo loạn cả lên. Đại thiếu gia thương tích còn chưa lành, luôn nhớ đến việc chạy ra ngoài. Hôm qua Tịch cô nương bị nghén nặng, ở cửa phủ hầu kêu cả ngày trời. Hàng xóm láng giềng đều đến xem, bà chủ cũng không làm gì được, ông chủ nổi giận lắm. Ai bảo họ thường ngày luôn luôn trách cứ tiểu thư nhà ta, theo ta thấy, điều này cũng coi như ác giả ác báo thôi. Sắp tới là yến hội xuân và đạp thanh rồi, do hoàng cung tổ chức, các quan sẽ dẫn theo gia quyến, nếu lúc đó vì chuyện Nam Tịch. Ta phải làm sao mới có thể gả vào phủ hầu gia, con không thể đợi lâu hơn được nữa, đến lúc đó sinh ra mà là con gái thì càng không có cơ hội. Muốn gả cho anh ta thì không bằng đi gây rối ở yến hội mùa xuân. Ngươi coi chúng ta là kẻ ngốc sao, đi gây rối ở yến hội hoàng gia, không muốn sống nữa sao? Chính là chuyện này cũng không bị bắt. Ngươi sợ cái gì? Gây rối lớn rồi, chỉ có như vậy hắn mới cưới cô, cũng giống như ta lúc trước khuyên cô đến phủ hầu gia gây sự vậy. Ngươi thật sự tốt bụng như vậy sao? Ta với mẹ và đại ca từ trước đến nay không hòa thuận. Ta nhất định sẽ để cô vào cửa phủ hầu gia giàu sang phú quý. Các người không muốn đánh cược sao? Tiểu thư, hôm nay thật náo nhiệt, nhiều công tử đều tặng hoa cho các tiểu thư. Mỗi dịp lễ hội đều như vậy cả, những người có duyên gặp nhau, gửi hoa, thể hiện tấm lòng muốn kết duyên. Lạc tiểu thư, sao trong tay lại không có một bông hoa nào, chẳng lẽ là không có ai muốn? Chẳng lẽ ngươi lại muốn hoa của vương gia? Ta cảnh cáo ngươi, hôm nay ngươi phải ngoan ngoãn cho ta. Đáng thương như vậy, không bằng ta tặng hoa cho ngươi, ngươi làm người của ta, làm thiếp của ta thế nào? Không cần đâu. Đừng khách khí như vậy, làm thiếp của ta đi, đừng làm cao như vậy. Nhưng mà, ta phải lấy của ngươi một chiếc khuyên tai, làm lễ hồi đáp. Đau đau đau. Ca ca, đừng động vào ta. Lạc Ninh, ngươi dám đá anh ta? Hoài Phong, người xem, hắn đang thất lễ với Vương Phi Kỳ đấy. Chuyện gì vậy? Điện hạ, cô ta đá ta, điện hạ. Vị công tử này muốn cướp lấy bông hoa tai của thiếp, thiếp sợ sẽ bị buộc tội tư thông. Ta chỉ đá hắn ta vì tình thế cấp bách. Ngươi nói bừa. Điện hạ, xin điện hạ làm chủ cho huynh trưởng của ta. Về thay giày tất đi. Đá lung tung hết, coi chừng bị hỏng chân. Không cút thì chờ bổn vương đây, ngươi có cần ta gọi ngự y không? Cút. Trong phòng chính khanh có 3 mỹ thiếp, thoải mái, vui vẻ. Xem ra, hoa trong tay ngươi là không định tặng cho người khác nữa rồi, đương nhiên rồi.
Vẻ ngoài và tài năng của ta, cô gái nhà nào có thể từ chối, chẳng phải khiến người ta chờ đợi vô ích sao? Hoa này của ngươi, sao không mau đưa cho Vương Phi? Chẳng lẽ hắn ngại ngùng? Một bông hoa mà làm ra nhiều trò như vậy, ai có thể chiếm được trái tim của bổn vương? Hoài Phong, câu này hơi bất lịch sự rồi. Lạc tiểu thư hiểu. Về sau, cô ấy cũng sẽ không nhận hoa của người khác. Đúng. Vứt đi là tốt nhất, nếu cầm, sẽ rất vướng víu. Nàng Vương Phi này thật là hào phóng. Các người, khi nào thành thân? Là chuyện trong phủ ta, làm chậm trễ các người. Người chết không cản đường người sống, mau chóng thỉnh cầu, Hoàng huynh chấp nhận hai người, được. Ta cũng có ý này, trong vòng 10 ngày. Lại là ngươi bày trò. Điện hạ thấy thế nào? Công tử, thiếp đã có thai được 3 tháng rồi, ngài thật sự không cần thiếp nữa sao? Đứng dậy. Bệ hạ. Chuyện gì đã xảy ra? Vở hay sắp bắt đầu. Chuyện gì đã xảy ra? Bệ hạ. Bệ hạ đều đã đến. Con trai của thần, tương lai không thể bị hủy hoại. Vẫn xin bệ hạ làm chủ. Cô ta để ý đến thân phận trưởng tử của phủ hầu, mưu tính, dụ dỗ, mang thai, hiện giờ còn lấy việc này ra uy hiếp. Tiểu nữ và công tử hai lòng một dạ, xin bệ hạ minh xét. Ngươi nói bậy. Cô ta là người mà Lạc công tử bao nuôi, nhân tình đó. Gần đây ồn ào khắp kinh thành, toàn kinh thành đều biết rồi. Hiện giờ hắn đang làm quan trong triều, lại dám làm ra chuyện bỉ ổi như vậy, e sợ rằng sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp. Bệ hạ, nó còn trẻ tuổi, thiếu hiểu biết, cầu xin bệ hạ mở lòng khoan dung. Lạc Doanh là quan lại của triều đình, quan phòng bất chính, cách chức tra hỏi. Hảo hảo tại gia phản tỉnh. Bệ hạ, là vi thần lĩnh chỉ. Vì sao Lạc Doanh bị cách chức? Mỗi lần mẹ muốn làm vẻ vang cho huynh ấy thì lại chuốc lấy nhục nhã, không biết về sau còn dám nữa hay không. Tiểu thư, 9 ngày này, tiền bạc của đại thiếu gia tất cả đều bị hầu gia tịch thu rồi, hầu gia còn đánh gãy chân của đại thiếu gia, gãy một chân rồi. Cha vẫn ra tay tàn nhẫn như thường. Còn cả Nam Tịch, phu nhân quả thật độc ác, mà lại ra tay với cả nhà Nam Tịch, đánh đến đầu rơi máu chảy, mà còn đánh mất cả con. Mẹ không sợ người ta dị nghị sao? Phu nhân hẳn là bị tức giận quá rồi, phu nhân còn tiêu không ít bạc ra ngoài loan tin đồn, nói đứa bé căn bản không phải của thiếu gia. Xem ra không lâu nữa mẹ sẽ xử lý họ. Tiểu thư, phu nhân dẫn theo, chắc thiếu gia đến rồi, con bảo người bây giờ hãy đến tiền sảnh. Tiểu thư, nhiều năm trước hai người đã từng có hứa hôn bằng lời nói, bây giờ đến. Dư Trác, ta và hắn cùng lớn lên, hai nhà đã sớm đính ước hôn sự, kiếp trước Dư Trác lại muốn cưới ta làm thiếp. Lần này đến đây chính là vì chuyện này. Tiểu thư, Vương công tử vừa được bệ hạ phong làm tiêu kỵ tướng quân, tuy chức vị không bằng hầu gia chúng ta, nhưng thực lực lại ở trên chúng ta. Đi xem thử. Ai trong triều đình cũng đều khen ngợi sự dũng cảm của Dư Trác. Tướng quân thôi, là cậu ruột của ngài vương gia, còn muốn tiến cử Dư Trác cho ngài vương gia nữa. Cha, mẹ, cháu, gì? Ngồi đi. Vâng. An Ninh, ở Thiệu Dương 3 năm, sao lại về kinh rồi? Không tìm được mối hôn sự nào ở bên đó. Tự mình tìm mối hôn sự là lẽ gì chứ? Dì Từ dạy con với, để con cũng học hỏi phong cách gia đình nhà họ Từ. Thành thể thống gì nữa? Trong nhà, cãi lời người lớn tuổi thì thôi đi, mà còn hỗn láo với khách nữa chứ. Khách đến nhà còn dám hỗn xược với ta. Mẹ xem thường con.
hay là xem thường mẹ và cha con? Nếu ngươi không ưng ý phủ Trấn Nam, thì về sau cứ việc cắt đứt quan hệ. Việc hôn sự của hai nhà trước đây, ngươi định nuốt lời sao? Ta không có ý đó. Chủ yếu là đàn ông ba vợ bốn lẽ là chuyện đương nhiên. A Trác với A Dung cũng đã nảy sinh tình cảm, liệu có thể để An Ninh làm thiếp? Làm thiếp? Con gái nhà họ Lạc ta không cứ phải gả cho nhà các người. Trước đây nghe nói ngươi gây ra không ít chuyện, ta còn không tin. Xem ra quả nhiên ngươi không biết điều tốt, không biết tự nhìn lại mình sao? Ngươi là ai mà đến đây bảo ta nhìn lại mình? Im miệng. Lạc Ninh, trước mặt tướng quân Tiêu Kỵ, ngươi còn dám nói bậy nữa không? Tiểu Kỵ tướng quân nói lung tung khi. Đại ca sao không ra nói hộ hắn? Tiểu Kỳ tướng quân từng câu từng chữ đều là sự thật, dễ dàng tin lời đồn, đúng sai đều không phân định được. Nếu ta đi gặp Thái hậu nương nương, ta sẽ tố cáo hắn. Hắn, tên tướng quân dũng mãnh này, ngày mai còn giữ được chức vụ không đây? Được. Hôm nay ta sẽ thay cha mẹ dạy dỗ ngươi cho ra trò. Ta sẽ đánh cho nát cái miệng của ngươi, cứ coi như ta có lỗi với tổ tiên dòng họ Lạc. Anh nuôi người ngoài, anh có xứng đáng với họ Lạc không? Lạc Doanh ta nói cho anh biết, hôm nay nếu anh dám động vào ta nhất định sẽ trả gấp trăm lần. Tốt lắm, nhà này không giữ nổi vật lớn này đâu. Ta lập tức đưa người đến Thiệu Dương. Đi mau. Các người đang làm gì vậy? Sắc lệnh đến rồi. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, Trấn Nam hầu trưởng nữ Lạc Thị, nhũ danh, gia phong đức hạnh, danh tiếng vang khắp thiên hạ. Nay trẫm ban chiếu trị, lập nàng làm Đức Vương phi. Mọi nghi thức lễ tiết đều do bộ lễ đảm nhiệm cùng với giám chính của Khâm Thiên giám cùng nhau tổ chức. Chọn ngày lành tháng tốt để thành hôn, báo cáo thiên hạ, cho mọi người đều biết. Tuân lệnh. Tạ ơn Hoàng thượng. Chúc mừng Vương phi. Đức Vương điện hạ, ngài, sao ngài lại cưới An Ninh? Có. Vậy A Dung thì sao? Bản Vương hôm nay mang tới quà cưới, không qua nội vụ phủ. Nàng không cần phải mang theo như của hồi môn, mà có thể toàn bộ coi là tiền riêng của mình. Phủ hầu không có tư cách thu giữ. Vương gia, tiểu thần. Mẹ, con gái sợ rằng không thể về Thiệu Dương được nữa, sẽ làm người thất vọng rồi. Nếu sớm biết nàng là Vương phi, lúc đó ta cần gì phải. Có việc gì mà phải về Thiệu Dương? Mẹ và anh trai cùng với người ngoài âm mưu bắt ép ta. Không những đánh ta, mà còn bắt ta phải về Thiệu Dương. Nếu thánh chỉ chậm thêm một khắc nữa, có lẽ đã không còn gặp được tiểu nữ nữa rồi. Chỉ hôn là ngày vui, không nên thấy máu. Đức Vương phi có hài lòng không? Đa tạ Đức Vương điện hạ. Nếu có ai nữa muốn gây chuyện, thì có thể sai người tìm ta. Thái hậu vì sao lại chỉ định con cho Đức Vương điện hạ? Thái hậu nương nương thích ta. An Ninh thật đúng là con gái của một gia tộc giàu có và quyền lực, không trách sao dám đối xử với chúng ta như vậy, hóa ra là có chỗ dựa rồi. Cha, một số người hiện giờ không cần thiết phải ở lại gây khó chịu nữa. Bản hầu đã sớm thấy bọn họ không vừa mắt rồi. Người đâu? Đuổi bọn họ ra ngoài. Dạ. Ngươi có gì ghê gớm lắm sao? Ta chỉ chờ đến ngày ngươi bị điện hạ ruồng bỏ thôi. An Ninh, trời sắp ấm lên. Mẹ phải may cho con mấy bộ áo mỏng mới chứ. Chúng ta đã đoạn tuyệt quan hệ mẹ con rồi. Ngươi còn đến đây làm gì? Đó đều là những lời nói bực tức lúc giận dỗi thôi.
Sao con lại để bụng chứ? Con làm chính phi, để cho A Dung làm thiếp. Như vậy, hai chị em các người không phải sẽ có người chiếu cố sao? Mẹ dựa vào đâu mà cho rằng một người tai tiếng như cô ta lại đủ tư cách làm thư phi của vương gia? An Ninh, con còn chút phép tắc nào không? Ta là mẹ của con tưởng ta không dùng đến gia pháp, ta còn không quản được con sao, có phải không? Lý Công Công, ngài sao lại đến đây? Lý Công Công, Vương Phi, đừng làm vậy. Thái hậu dặn dò, trước khi Vương Phi xuất giá, việc ăn ở đi lại đều sẽ do thần lo liệu. Không ai có tư cách cấm đoán Vương Phi. Thì, đó là đương nhiên. Vương Phi, nô tài xin lui. Ngươi tưởng chuyện này đã kết thúc rồi sao? Mới chỉ bắt đầu thôi. Bà tổ có phát hiện ra không? Đại ca của con và mẹ rất giống nhau. Còn cha, không giống chút nào. Không giống thì chẳng phải là chuyện bình thường sao? Có lẽ huynh trưởng con giống. Con, ý con là bà nội có thể kiểm tra thân thế của Thế Đông. Hắn từ một thương nhân tầm thường trở thành thương gia cung đình nhỏ và quyền quý kinh thành, lợi ích ngầm rất nhiều. Kiếp trước hắn không ít lần làm khó dễ ta. Muốn động đến hắn, phải cần suy nghĩ kỹ. Đi điều tra, nhất thiết phải trước đại hôn của An Ninh mà điều tra cho ra lẽ. Đúng. Trước đại hôn, hoàng hậu có thể sẽ ra tay với ta không? Kiếp trước, nàng và Đức Vương có mối ràng buộc rất sâu đậm. Đức Vương nhiều lần vì nàng liều chết can trường. Hoàng hậu nương nương, nô tỳ có việc quan trọng cần tâu báo. Chuyện gì? Bệ hạ sẽ gả đích nữ phủ trấn Nam Hầu, Lạc Ninh cho vương gia làm vương phi. Cái gì? Chàng không phải đã nói cả đời này chàng không cưới vợ sao? Dám cướp Đức Vương, cô ta phải chết. Ngươi nghe nói chưa? Mười mấy người nhà họ Trịnh đều bị bắt rồi. Đó là nhà ngoại của hoàng hậu đấy. Những người này thật gan dạ, thật sự không sợ chết chút nào. Kiếp trước, Tiêu Hoài Phong vì hoàng hậu giải quyết chuyện này mà bị thương. Nửa năm mới dưỡng lại được. Có nhiều kẻ lợi dụng đều nhắm vào chàng. Không thể xảy ra chuyện gì được. Nhanh chóng đến phủ Đức Vương. Dạ. Điện hạ đã tìm thấy nơi ẩn náu của kẻ đó, ra tay. Đúng vậy, điện hạ. Sao người lại đến đây? Điện hạ không nên đi. Nàng có tư cách gì cản bản vương? Thần thiếp tự biết mình không có tư cách. Nhưng trên đường đến đây, thần thiếp nghe người ta nói, e rằng có điều gì ẩn giấu. Điện hạ nếu đi rồi, không chừng sẽ... Vương phi có phải là quá coi trọng bản thân mình rồi không? Tránh ra, điện hạ. Thiếp có cách để không tốn một giọt máu. Điện hạ. Quả nhiên như lời Lạc tiểu thư nói, vị trí đó là giả. Chúng đã bày sẵn những cái bẫy, đợi chúng ta tự sa lưới. Tử thương thế nào? Không ai bị thương. Gia đình họ Trịnh đều được cứu. Chắc chắn sẽ nhớ ơn ân đức của ngài. Chỉ mong vương gia có thể niệm chút tình này. Giam giữ những kẻ làm ác, đều đưa đến phủ kinh Triệu Y Ính. Đúng vậy. Nàng làm sao biết nơi ẩn náu thực sự lại ở đây? Điện hạ. Xin lỗi điện hạ, thiếp không thể nói. Có thể hợp tác với điện hạ là nhờ vào bản lĩnh của thiếp. Nếu việc đã rõ ràng, thiếp còn có giá trị gì nữa? 10 cái cũng có giá trị. Điện hạ chỉ cần nhớ rằng thiếp hữu dụng là được. Nếu sau này gặp nguy hiểm, xin điện hạ bảo vệ thần thiếp. Thần thiếp xin lui.
Thần thiếp bái kiến hoàng hậu nương nương. Không cần đa lễ, mau đứng dậy. Tạ ơn hoàng hậu nương nương. Ta thích người thẳng thắn, mong hầu phu nhân đừng đa tâm. Nương nương nói quá rồi, người là quốc mẫu, việc làm tất nhiên là vì đại cục mà suy tính. Bản cung nghe nói Lạc Ninh tâm tính hẹp hòi, cố ý nhằm vào muội muội của mình. Vương gia là em trai ruột của bệ hạ, việc hôn sự này ta vẫn muốn thỉnh cầu bệ hạ suy xét lại. Đều là lỗi của thần, không dạy dỗ tốt cho nó. Còn Từ Dung là cháu gái thần. Lạc Từ Dung hiểu chuyện, lại đoan trang, đã hứa hôn với phủ hầu gia. Nếu cứ thế mà hủy hôn cũng không hay. Cô em họ làm vương phi cũng không phải là không được. Hoàng hậu lại muốn đề bạt A Dung. Tạ ơn ân điển. Nếu nàng ấy có thể làm đức vương phi, thần nguyện chết vì hoàng hậu nương nương, cả gan cả dạ. Chuyện này ngươi cứ tự nhiên mà làm, bản cung và nhà họ Trịnh sẽ không bạc đãi ngươi đâu. Vâng. Hầu gia. Chuyện gì vậy? Lại để ta tự mình chạy một chuyến. Hầu gia, hoàng hậu nương nương vừa rồi triệu kiến thiếp. Hoàng hậu, nàng muốn giúp đỡ phủ hầu gia, nhưng điều kiện duy nhất là để A Dung gả cho Đức Vương. Hỗn láo. A Ninh là con ruột của ta, sao lại để người ngoài làm Đức Vương phi? Mặt mũi ta để đâu? Hầu gia, ngài hồ đồ rồi. A Ninh này không nghe lời dạy bảo, làm sao có thể cùng một lòng với chúng ta được? Còn A Dung thì khác, nàng luôn nghĩ cho phủ hầu gia. Chiếu chỉ này, làm sao có thể dễ dàng thay đổi như vậy được? Hoàng hậu nương nương nghiêng nước nghiêng thành, được sủng ái nhất hậu cung. Điều này khiến bệ hạ thu hồi thánh chỉ, chẳng phải chỉ là chuyện gió bên gối thôi sao? Đúng vậy. Vậy thì làm theo lời hoàng hậu. Dạ, thiếp sẽ lập tức đón A Dung về, rồi tính tiếp sau. Tiểu thư, Lạc Từ Dung đã trở lại. Còn phía phu nhân thì sao? Nghe nói trước đây phu nhân đã đi gặp hoàng hậu. Hoàng hậu quả nhiên đã ra tay. Bà, vừa mới tra được, Tề Thế Đông nhiều lần qua lại mật thiết với nhà họ Bạch. Thời gian họ quen biết nhau còn lâu hơn cả phu nhân và hầu gia. Việc đây là thư từ qua lại của họ. Là phu nhân của phủ hầu gia, mà lại không biết xấu hổ như vậy. Tiếp tục điều tra, được. Ta xem thử. Cô ta còn có những thứ gì không thể để lộ ra ánh sáng. Vương phi, Bạch thị dự tính 3 ngày sau ra tay. 3 ngày sau là lúc nhà họ Lạc một năm một lần đi cúng tổ tiên. Về quê cúng tổ, đi về mất 3 ngày. Chẳng phải bọn họ phải hành động ngay giữa lúc này, chứ cứ ngồi chờ chết thì không bằng chủ động tấn công, tìm hiểu thêm. Đúng rồi. An Ninh, đây là lần cuối cùng con tế tổ rồi. Sau này lấy chồng thì không còn cơ hội nữa đâu. Nào, nhớ nhé, đi xin lỗi tổ tiên. Lạc Ninh, ta thấy con không nghe lời. Lần này, ta xem con còn có thể giãy giụa thế nào. Nghe đây, giao hết tiền ra đây cho ta, tất cả. Phủ trấn Nam Hầu là nơi các ngươi có thể động vào được sao? Ta mặc kệ các ngươi là ai, đã đến địa bàn của ta thì phải nghe lời ta. Kính rượu không uống thì uống rượu phạt. Người đâu? Lên đây cho ta, lên. Đem hết bọn chúng đi cho ta.
Cô, con sợ quá. Em họ đừng sợ, có ta ở đây, sẽ không ai bắt nạt em đâu. Tất cả của cải đều cho ngươi, ngươi thả chúng ta đi. Nếu cảm thấy chưa đủ, ta có thể nhờ người mang thêm đến. Ngươi tưởng ta dễ bị lừa lắm sao? Cô gái này xinh đẹp đấy. Để ta chơi một chút. Ngươi dám? Đây là vương phi tương lai của Đức Vương. Vương phi của Đức Vương. Vậy thì ta là Đức Vương. Lại đây. Nàng mỹ nhân. An Ninh. Lại đây. Mẹ đừng gọi nữa. An Ninh con bé có vẻ ngoài khá xinh đẹp. Nếu dỗ dành được bọn cướp hài lòng, thì cả nhà mình sẽ được bình yên. Ngươi có lương tâm không vậy? Con bé là con gái ruột của ngươi đấy. Nhưng mà là con dâu, ta chỉ muốn cả nhà được bình yên. An Ninh góp một tay. Cũng là nên. Mẫu thân đừng quá đau buồn. An Ninh là một phần của gia đình. Cô ta xứng đáng như vậy. Các người. Đến đây, bé yêu. Ta chưa từng chơi với một người phụ nữ quyến rũ như vậy. Hôm nay, nếu hầu hạ ta thoải mái, chắc ta vui vẻ. Sẽ thả cả nhà ngươi ra. Bạch ra cho ngươi bao nhiêu bạc, ta gấp đôi. Ngươi nói bậy bạ gì thế? Đừng làm phiền ta làm việc. Có đàn bà nào dám hỗn láo thế, dám đánh ta hả? Cô, nữ hiệp tha mạng. Tha mạng. Muốn sống, phải có điều kiện. Cô gái này cũng xinh đấy chứ. Ta cũng muốn chơi một chút. Cô cứu, con. Buông cô ấy ra. Lúc nãy bắt An Ninh, ngươi lại nhẫn tâm để nó đi hầu hạ. Giờ đến lượt Lạc Tử Dung rồi. Ngươi lại không cho phép. Mẫu thân, sao lại nói những lời như vậy? Ta nói sai à? Buông cô ấy ra. Chúng ta đã rõ ràng với nhau rồi mà. Vừa nãy đã nói rõ ràng rồi mà. Ngươi chỉ cần Lạc Ninh ở bên cạnh. Im miệng. Ngươi muốn làm gì thế? Đến đây, A Dung. A Dung, đừng lại đây. A Dung, buông ta ra. A Dung. A Dung. Lạc Ninh, chị đã làm cái gì vậy? Đồ đàn bà độc ác. Cô ấy là em ngươi đó. Tên cướp để mắt tới em họ ta, thì cứ để vậy đi. Đồ khốn nạn. An Ninh, con không sao chứ? Không sao. Lạc Tử Dung luôn ở lại phủ hầu. Ăn của phủ hầu, uống của phủ hầu. Bây giờ cô ấy giúp một tay cũng là nên rồi. Mẹ có vẻ rất buồn, nhưng không có cách nào khác. Con cũng muốn góp sức cho cả gia đình. Nhưng bọn cướp đó lại thích A Dung, em họ ăn mặc như vậy. Có lẽ tối nay đến quán trọ, rồi họ sẽ không nhịn được mà ra tay.
Anh thật độc ác. Ngươi dẫn ta đến đây làm gì? Huynh trưởng, anh có cần em nhắc nhở anh không? Hôm nay anh đến phòng em làm gì? Chẳng lẽ anh định làm gì em? Ngươi dám động vào ta à? Cha mẹ sẽ không tha cho ngươi đâu. Vậy thì cứ thử xem. Các người vô tình thì đừng trách ta vô nghĩa. Ngươi dám? Được rồi An Ninh, chúng ta đừng đùa nữa, được không? Hãy bỏ con dao xuống trước đi. Có gì cứ nói cho tử tế. Ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Đốt chỗ này đi. Phải. Dám thật to gan. Lại dám giết anh mình. Điện hạ, thiếp chỉ muốn sống. Khả năng không tệ. Về thì nên chuẩn bị việc đại hôn đi thôi. Hoàng phi, đây là vì sao? Tìm không thấy mà vẫn còn hy vọng. Tìm thấy chính là khởi đầu của đau khổ. Ta muốn anh ta thử hết mùi vị đau đớn tận xương tủy. Hầu ra, A Doanh mất tích rồi, từ tối qua đến giờ đều không thấy người đâu. Cái gì? Lễ cúng tổ tiên sắp bắt đầu rồi, mau đi tìm. Ta đã xử lý rồi. Ta đã điều tra ra rồi. Lạc Doanh không phải con ruột. Thật quá đáng. Đáng chết. Hắn muốn giết con. Con không có lỗi. Con không sao chứ? Dạ không sao, bà. Tiếp tục tìm. Lễ cúng tổ tiên không thể trì hoãn, để người hầu tiếp tục đi tìm. Có phải ngươi làm gì không? Tối qua rõ ràng là định làm gì ta? Lạc Ninh tế tổ lại hoàn hảo vô tổn trở về. Bạch thị làm việc thật quá bất cẩn. Lạc Từ Dung bị hủy hoại, Lạc Doanh mất tích. E rằng đều là thủ đoạn của Lạc Ninh cả. Còn 5 ngày nữa là đến ngày đại hôn của Đức Vương, làm sao bây giờ? Lúc đầu không nên đặt hy vọng vào Bạch thị. Đến ngày đại hôn, bản cung đương nhiên phải dâng cho cô ta một món quà lớn mới được. Hầu gia, đại thiếu gia, mất rồi. Cái gì? Mày cái thứ đồ chết tiệt, làm sao dám rủa con trai ta? Phu nhân,
Đây là ngọc bội của đại thiếu gia, nô tài vào trong chỉ tìm thấy mảnh xương vụn. Thiếu gia, không thể nào, cô. Sao lại thế này? Đi theo ta. Cô. Thật là tình mẫu tử sâu nặng, tình anh em sâu nặng. Cô, mau tỉnh lại đi. Mẹ, nhưng mà có chuyện gì vậy? Lạc Doanh, không phải con trai của người. Tuyệt đối không thể nào. Tự mình xem đi. Trước đây không nói với con, là vẫn chưa tìm thấy bằng chứng xác thực. Bây giờ hắn cũng không còn nữa. Chuyện này con nên biết. Sao lại thế này? Đây không phải sự thật. Con có thể điều tra thêm về Lạc Từ Dung. Bạch Thị lại bảo vệ cô ta đến vậy, chắc chắn không đơn giản như vậy đâu. Nếu điều này là sự thật, ta nhất định sẽ không tha cho cô ta. Hiện tại ta chỉ có thể điều tra được, chỉ có An Ninh mà thôi, mới là con ruột của con. Nhưng mà, con lại đối xử với nó như thế nào? Con hồ đồ quá. A Doanh, chết thảm quá. Anh họ, con của ta. Hầu ra, ngài nhất định phải báo thù cho A Doanh. Chắc chắn là nó đã hại chết con trai của chúng ta. Đủ rồi chứ gì. Hầu ra, con trai của chúng ta không còn nữa, chẳng lẽ người không đau lòng sao? Người không muốn giết con gái bất hiếu này để hả giận sao? Cô phụ. Cô ta chỉ là quá đau buồn mà thôi. Người độ lượng rộng lớn thì đừng so đo với cô nữa. Không có bằng chứng, lại để con gái mình đền mạng. Bà có xứng đáng làm mẹ không? Chờ ta điều tra rõ mọi chuyện, rồi sẽ tính sổ với bà. Bà đã hài lòng chưa? Ngươi tính kế ta. Ngươi hại chết anh họ ta, bây giờ ngươi làm cô và cô phụ bất hòa. Ngươi thật đáng chết. Ngươi thật tự phụ. Lạc Ninh, sắp tới, ngày đại hỷ của phủ hầu. Các ngươi nếu còn gây chuyện nữa, đừng trách bà già này, phải dùng đến gia pháp. Con trai ta đã mất mạng rồi. Còn nói gì nữa? Ngày đại hỷ sắp đến rồi. Số phận con trai ta thật khổ. Doanh Nhi, bà nội. Để bà nội xem nào. Cô dâu, rốt cuộc có xinh đẹp nghiêng nước nghiêng thành đến mức nào? Quả nhiên là mỹ nhân tuyệt sắc. An Ninh, từ nay bà không thể ở bên cạnh con nữa. Con phải tự chăm sóc mình nhé. Biết chưa? Nếu bị ức hiếp, thì hãy về tìm bà. Bà luôn ở đây, liều mạng cả tính mạng này. Cũng phải làm chủ cho con. Bà yên tâm. An Ninh ghi nhớ. Bà cũng phải giữ gìn sức khỏe.
Con sẽ thường xuyên về thăm bà. Nương nương, xe hoa đưa dâu đã đi qua rồi. Vậy thì bắt đầu thôi. Phải. Cô dâu xuống kiệu đi. Đức Vương điện hạ. Mất tích rồi. Vương gia điện hạ đã bị sát hại trên đường đón dâu. Hung thủ hiện giờ vẫn chưa biết tung tích, điều này phải làm sao đây? Vương gia điện hạ gặp phải tai họa này, chắc chắn là do Vương phi là người khắc phục. Nói nhảm. An ninh là sao may mắn? Người mà ta đi tìm vẫn chưa có tin tức gì sao? Vẫn đang cho người đi tìm. Thật là tính toán tốt. Bệ hạ. Tâu bệ hạ, cả gia đình thần thực sự không dám che chở cho yêu nữ này. Trước kia, những thị nữ hầu hạ cho nó đều liên tục mắc bệnh. Nên có người giỏi xem tướng nói rằng, nó là sao chổi dáng thế. Thần ban đầu tưởng đó chỉ là lời đồn. Nhưng hôm nay, nói linh tinh. Căn cứ vào đâu? Một tên điên nói bậy, mà ngươi lại còn tin. Bệ hạ, đây là tội danh vu khống. Chị, nếu còn bao che cho ngươi nữa, chỉ khiến Đức Vương sa vào cảnh khốn cùng. Bệ hạ, không bằng thỉnh đại sư Hoa Quang, hãy đến khám cho Vương phi của Đức Vương xem sao, cẩn thận là hơn cả. Được rồi. Bệ hạ, đây chính là kẻ mưu hại Đức Vương điện hạ. Mau chóng trị tội, mạng đổi mạng, mới có thể đổi lại Đức Vương điện hạ. An ninh, tuyệt đối không phải ta. Đại sư Hoa Quang là người tu luyện hàng đầu. Từ trước đến nay, phán đoán mọi việc như thần, làm sao có thể nói bừa. Kiếm này không hiệu quả với ta, ta là loại yêu nữ nào chứ? Bệ hạ, nếu thần nữ là yêu nữ, thì đã hao tâm tổn sức gả cho Vương gia điện hạ, làm gì phải giết người ngay ngày cưới. Đúng vậy. An ninh nói có lý. Dám tà ác, loan truyền lời lẽ mê hoặc chúng sinh. Ngươi nhất định phải chết, mới bảo vệ được Đức Vương bình an. Phải giết. Bệ hạ, thần nguyện đại nghĩa diệt thân. Xin bệ hạ chém chết kẻ gian tà. Bệ hạ, Đức Vương hiện giờ sinh tử chưa rõ, nếu muộn rồi, xin bệ hạ minh xét. An ninh không phải tà ma. Bệ hạ, thần thiếp một lòng vì Vương gia điện hạ, tâm vô khuyết điểm. Bệ hạ, con yêu nữ này đã gả vào phủ vương, dính phải nghiệp chướng hoàng gia. Nếu không trừ diệt yêu nữ này, thì e rằng Giang Sơn muôn đời về sau sẽ bị con yêu này hút hết vận khí. Các hoàng tử càng sẽ sớm nở tối tàn. Đến lúc đó, e rằng còn sẽ ảnh hưởng đến bệ hạ. Xin bệ hạ trừ khử tà vật.
Bệ hạ, chỉ có hỏa tế mới có thể phá giải. Cứu Đức Vương điện hạ khỏi nguy hiểm. Đại sư Hoa Quang, lời tiên tri luôn rất chính xác. Ra tay. Lễ tế lửa. Xin lỗi, hôm nay là ngày đại hôn của chàng mà lại để chàng phải vì ta đến mức này. Người là chị dâu của ta, đáng lẽ phải như vậy. Báo. Điện hạ, Vương phi nương nương bị người ta bắt đi rồi, bây giờ sinh tử chưa biết. Khởi giá. Khởi giá. Ta chỉ muốn lén lút ra khỏi cung, nhưng không ngờ lại gặp người. Đây là lỗi của ta, làm chậm trễ việc cưới hỏi. Ta tuy đã lấy hoàng thượng, nhưng đó đều là bị ép buộc. Ta vẫn luôn không quên chàng. Hoàng hậu, hãy chú ý thân phận của mình. Hoài Phong, chàng không phải đã nói chỉ cần có một mình thiếp sẽ không rời xa nhau. Đừng nói những lời như vậy nữa. Ta đi trước đây. Hoài Phong, đừng đi. Ta đã dùng mọi cách mới có thể gặp chàng một lần. Hoài Phong, ngươi đã nói sẽ cưới ta. An ninh của ta. Đó là bệ hạ đã nói đến tà ma. Im miệng. Một canh giờ rồi, cha và mẹ cũng chẳng trở về. Họ quả thật đã quyết tâm muốn thiêu chết ta. Cho dù chỉ một phần thương xót, có lẽ ta cũng sẽ mềm lòng. Xem ra, chỉ có thể dựa vào chính ta thôi. An ninh. Hoàng thượng, hay là thiêu. Hắn không phải bị hoàng hậu giam cầm sao? Xin lỗi. Cuối cùng huynh cũng trở về rồi. Hoàng huynh, có thể giải thích vì sao phải xử tử vương phi của đệ đệ thần? Đức Vương điện hạ, Đức Quang đại sư đã tra rõ thân phận yêu nghiệt này. Chỉ cần nàng chết, chỉ cần đổi lại sự bình an của người. Chấm chỉ có mình đệ đệ này thôi. Ngày đại hỷ, Đức Vương lại gặp nạn. Chắc chắn là yêu nghiệt này làm. Phải xử tử à ta? Bản Vương đã sống trở về. Vương phi cũng không chết. Vậy thì chứng minh lời đó là giả. Bệ hạ, ma tà này chắc chắn là đang sợ hãi. Đức Vương có dòng máu hoàng tộc che chở nên mới bình an vô sự. Ma tà này nhất định phải diệt trừ, nếu không... Vâng. Vì Đức Vương không sao, thì chuyện này coi như xong. Thái hậu nương nương không được, thần thiếp thực sự không dám để con cái lại gây họa cho hoàng thất, chỉ xin ban cho cô ta cái chết. Ai dám động đến người của bổn vương? Ngươi lừa dối hoàng huynh, cố ý ly gián, tội trạng đáng chết. Điện hạ, thần cũng bị người sai khiến. 2 ngày trước con đã phát hiện mẫu thân mua chuộc Đức Quang. Vừa định vạch trần, vương gia lại trở về trước.
Thật là hỗn láo. Ai dám sai khiến ngươi lừa gạt trẫm? Thật là hỗn láo. Ai dám sai khiến ngươi lừa gạt trẫm? Dám vu khống, con gái ta là yêu nữ. Ta sẽ giết ngươi. Mẹ! Hắn nói là bị người sai khiến. Sao người không để hắn nói tiếp? Chỉ là ta giận quá, nên mới mất bình tĩnh. Quả nhiên như vậy. An Ninh, con là con gái ruột của ta, làm sao ta nỡ lòng nào để mất con? Bệ hạ, thần thiếp cũng vì hoàng thất, mới đành phải đại nghĩa diệt thân. Hiện giờ, tình huống này là giả. Xin bệ hạ mở đường sống, tha cho An Ninh. Đang định điều tra sự thật, ngươi lại giết người. Ngươi là bênh vực vương phi của bổn vương, hay là bênh vực người khác? Thiếp, tâu bề ta đương nhiên là vì bảo vệ vương phi. Vương phi? Vương gia. Bạch thị là mẫu thân của vương phi, làm sao lại có lý hại nàng được? Chắc chắn là vì quá thương con gái mà mới ra tay làm người bị thương. Hoàng hậu quả thật là chiếu cố Bạch thị. Lúc này còn sai quần thần bảo vệ nàng nữa. Đúng vậy. Vương gia điện hạ, hôm nay là đại hỷ của người, không nên thấy máu. Vậy thì cứ như vậy đi. Hoài Phong, con vẫn chưa cùng với An Ninh làm lễ thành thân. Dạ. Con trai sẽ đi làm ngay. Ta đã điều tra rõ ràng, ta đã biết thân phận của Từ Dung Lạc Ngôn rồi. Thật sự không thể để cho cô ta chết dễ dàng như vậy được. Không thể dễ dàng thoát chết như thế. Một lạy trời đất. Hai lạy gia tiên. Vợ chồng giao bái. Vào phòng tân hôn. Được. Vị chính thất của hắn chỉ có thể là của ta. Xin lỗi, hôm nay trên đường bị trì hoãn. Ta sau này nhất định sẽ bù đắp cho nàng. Chỉ cần người trở về là tốt rồi. Không biết điện hạ đã xảy ra chuyện gì? Có bị thương không? Ta nói với nàng lần cuối cùng, hãy chú ý thân phận của nàng. Sau này đừng có liên lạc với ta nữa. Hoài Phong. Ta không nên hỏi những gì không nên hỏi. Thiếp không phải muốn quản chuyện của điện hạ. Chỉ là có một số người lấy chuyện của khác tướng làm bài văn. Điều này rõ ràng là dồn điện hạ vào thế hiểm nguy. Ngoài hoàng hậu, cũng không ai có thể vào ngày đại hôn mà gọi Đức Vương đi được. Hôm nay đã khiến điện hạ không thể thành hôn đúng giờ lành, nhưng lần sau thì sao? Nay điện hạ uy thế to lớn, uy phong, không loại trừ khả năng có người muốn mượn cơ hội này giết người không lộ dấu vết. Ôi, nàng nói nhiều quá rồi. Điện hạ. Hoàng hậu hồi cung trên đường đột nhiên nôn ra máu. Lạc Ninh chính là con chuột cống, mãi không giết chết được nó. Ta đã sai người đi mua thuốc độc. Lần này nó nhất định phải chết. Thúc thúc. Hầu ra. Cái này, ta đối với ngươi không tệ, lại dám lén lút ta đi tìm đàn ông khác. Ngươi là chán sống rồi phải không? Hầu ra, phải không? An Ninh lại đang nói xấu à? Sao ngài lại tin nó? Không tin thiếp. Thiếp là vợ ngài đó. Vẫn còn dám vu khống An Ninh nữa chứ? Chả trách tại sao ngươi đối xử tốt với Từ Dung, luôn muốn gả cho Đức Vương. Bà,
Cô sắp bị phu quân đánh chết rồi, mời người giúp đỡ. Cút. Bà ơi. Hầu gia, ngươi vu khống ta. Làm sao ta còn sống nổi nữa đây? Biến đi. Ngươi tưởng ta không điều tra ra sao? Nó và Lạc Doanh đều là con của ngươi và Khuất Đông. Hắn, làm sao hắn biết được? Trời làm, còn có thể sống. Tự làm thì không thể sống. Hầu gia, tiếp những năm này ta đã hết lòng vì phủ hầu, chẳng có công lao gì. Huống chi, An Ninh cũng là con của chúng ta, con bé bây giờ còn. Lúc trước là ai cứ miệng nói đại nghĩa diệt thân, lại muốn An Ninh chết lần thứ 3. Giờ thì ngươi còn mặt mũi nhắc đến An Ninh nữa sao? Người đâu? Lôi Luật gia pháp ra đây. Hôm nay ta sẽ đánh chết à? Đừng. Thúc. Đánh ta đi. Đừng. Dừng tay. Tề Thế Đông bây giờ đã là thương nhân của Hoàng gia, mối quan hệ rộng khắp. Anh dám động vào ta và A Dung, các người đừng hòng sống yên ổn. Ngươi đem bút mực đến đây. Ta muốn ly dị. A Dung, đều là lỗi của mẹ, con tha thứ cho mẹ nhé. Bây giờ chỉ có thể đưa con đi tìm cha ruột của con thôi. Mẹ. Tông gia, các người đến đây làm gì? Ta không phải cấm các người đến đây sao? Tông gia, hầu gia hiện giờ đã biết hết mọi chuyện rồi, thiếp đã bị chàng ta đuổi rồi, chỉ có thể mang theo A Dung đến nương tựa ngài. Ngươi vào ở. Danh tiếng của ta còn giữ được không nữa? Ta có vợ con của ta rồi. Các người muốn hại chết ta sao? Tông gia, ta vì ngài mà sinh con đẻ cái, giờ lại quay ngoắt không nhận người. Mẹ, ai mà không thể sinh con trai cho ta, chỉ có mình Lạc Doanh là con trai à? Hơn nữa, chết hết rồi thì có ích gì? Cha, con là con gái ruột của cha mà. Con gái thì có ích gì? Gia nghiệp tương lai của ta lại còn có thể cho ngươi sao? Thế Đông, người ta làm cha đều yêu thương con cái của mình, nhưng anh thì sao? Có ai làm cha như anh không? Được rồi. Vậy bây giờ ta sẽ cho ngươi biết, một người cha nên như thế nào. Gọi người. Đánh cho ta. Đừng. Thế Đông, ngươi là một kẻ bạc tình. Làm sao? Vương Phi lại đi một mình. Điện hạ đâu? Ta tưởng rằng sẽ tranh thủ ngày ta về nhà mẹ đẻ đến nịnh bợ Đức Vương điện hạ. Giờ xem ra, thật là lãng phí thời gian. Điện hạ có việc. Đến một người đàn ông cũng không giữ được, vô dụng. Xem ra có người khác chồng. Bị ghét bỏ rồi. Lúc trước còn kiêu ngạo với chúng ta như vậy, về sau, chẳng phải là một người đàn bà bị chồng đuổi đi sao? Lạc Ân không phải con ruột của ta. Thằng này lại vô dụng nữa. Một lũ vô dụng. Sao? Không ảnh hưởng gì đến bà cả, cho nên bà thấy khó chịu khắp người. Tiếc thật. Người đàn bà con trai anh thích, giờ đây đã trở thành chuột chạy ngoài đường. Đừng có nói linh tinh. Bao giờ ta thích Lạc Tử Dung. Lạc Tử Dung lại không có ở đây, không thì ta thật sự muốn cho cô ta nghe. Ngươi nói gì vậy? Cả việc về nhà thăm hỏi, Đức Vương điện hạ còn không tháp tùng, ngươi còn dám nói bậy. Hỗn láo, Vương Phi. Ngươi là đích nữ của Lạc gia. Chân dung đoan trang hiền thục của ngươi đâu? Sự đoan trang, chỉnh tề của một người con gái chỉ nên dành cho người đáng kính. Ngài nghĩ là họ xứng đáng, hay là ngài xứng đáng? Đồ hỗn xược. Tiểu thư, tay của nàng. Miệng nhanh không ích gì. Ngươi còn không biết điều, mau chóng hòa ly với điện hạ đi, đừng để điện hạ tự mình ra tay. Vừa nãy, các người đâu có bộ dạng này, thời thế thay đổi. Lẽ này ngài không hiểu sao? Hầu gia, đừng tưởng rằng lấy chồng vào phủ hầu thì sẽ được vẻ vang, rồi người ta lại cười cho.
Không chừng một ngày nào đó, Lạc Ninh sẽ xúc phạm đến vương gia. Còn hơn là bây giờ, để nàng tự biết khó mà lui, vi phu nhân của bổn vương. Khi nào cần, các ngươi chỉ trỏ. Vi phu nhân của bổn vương, khi nào cần, các ngươi chỉ trỏ. Vi thần, ta đã gặp Đức Vương điện hạ rồi. Điện hạ là vị đại sư trong lễ thành hôn lần trước, dù là giả, nhưng Lạc Ninh là khác tình, thì là thật. Ngài xem những người xung quanh nàng có ngày nào được yên ổn đâu. Vâng. Bạch Thị và Lạc Tử Dung hiện giờ vẫn đang ở ngoài đó ăn xin. Những người dính líu đến Lạc Ninh không có ai tốt cả. Điện hạ nhất định phải, đừng để nàng lừa gạt. Điện hạ nhất định phải phân biệt kẻ gian tà như Lạc Ninh vậy, tuyệt đối không thể giữ lại bên cạnh. Tướng quân Thôi luôn nói người trung dũng vô song, muốn người đến dưới trướng bổn vương. Vi tướng nguyện ý bái nhập điện hạ dưới trướng, cho dù là lên núi đao xuống bể lửa, và ta cũng chẳng nói thêm lời nào. Chỉ tiếc rằng ngươi không chỉ cả đời này đều không có cơ hội đến dưới trướng bổn vương, mà ngay cả chức vị hiện tại của ngươi cũng giữ không nổi. Ngươi đức không đủ tài, không thể dùng được. Nếu phủ Lạc không hoan nghênh việc vương phi của bổn vương về nhà mẹ đẻ, thì phủ hầu này không cần về nữa. Chúng ta đi thôi. Ừ. Này, ngươi không cần phải nhẫn nhịn mãi như vậy, hãy nhớ rõ thân phận của ngươi. Ta không cần một vị phi tử nhu nhược. Dạ. Lần sau phải biết nên làm thế nào. Thiếp nhất định sẽ không làm mất mặt điện hạ. Nếu mọi việc diễn ra như đã hẹn, khế ước bán thân của nàng, sau này ta sẽ trả lại cho nàng. Tạ ơn điện hạ. Sao lại sưng tấy như vậy? Không sao. Điện hạ, cần xoa bóp cho tan, không thì sẽ sưng hơn. Vương gia lạnh lùng vô tình. Chỉ có với hoàng hậu mới dịu dàng như vậy. Sao lại? Chẳng lẽ hắn lại đối với ta? Điện hạ thứ lỗi, thiếp không có ý xúc phạm. Vừa rồi chỉ là... Chỉ là... Tiếp theo, dự định làm thế nào? Ta muốn động vào Khuất Đông. Kiếp trước Khuất Đông lại nhiều lần muốn hủy hoại thanh danh của ta sẽ khiến hắn còn thảm hơn cả Bạch Thị. Đơn giản, giao cho bổn vương. Vậy thì phu nhân phủ hầu có phạm phải chuyện gì không? Chuyện này mà nàng cũng không biết sao? Hắn tham ô ngân khố, bị hoàng thượng phái người điều tra ra rồi, lần này thì đầu khó giữ được rồi. Ác giả ác báo, trời đã báo ứng rồi, đáng đời. Vương gia quả nhiên là người quản việc giỏi. Chọn quy phục ngài ấy là quyết định sáng suốt nhất của ta. Nàng thấy thế nào? Rất hài lòng. Đa tạ điện hạ. Điện hạ. Điện hạ, nương nương bảo điện hạ qua đó. Chuyện gì? Thần không biết. Nương nương hình như đang giấu giếm điều gì đó. Điện hạ, người đến rồi ạ.
tất cả đều do nàng làm. Đúng vậy. Bấy nhiêu năm qua, ngoài bà nội, Thái hậu là người thứ hai tốt với thiếp. Ngài chính là người thứ ba. Nếu không phải điện hạ, chuyện này, chuyện không dễ giải quyết như vậy đâu. Ngài là người có phép thuật thần thông. Thiếp cảm ơn điện hạ. Đừng có vẻ như chưa từng thấy gì trên đời, một chuyện nhỏ thôi mà cảm động muốn chết. Ta đến nếm thử xem. Vị thế nào? Hợp khẩu vị của điện hạ không? Cũng tạm được. Vậy điện hạ thích ăn gì? Hãy nói cho thiếp biết, thiếp đang cố gắng học cách làm. Hoàng Nhi cùng Vương Phi, an ninh bái kiến mẫu hậu. Không cần phải hành lễ. Hai người các con, thật sự là rất xứng đôi. Mẫu hậu đang trêu chọc An Ninh đó. Hai người nếu mà có con, chắc chắn cũng sẽ xinh đẹp tuyệt trần. Không biết khi nào cho ta bế được hoàng tôn nhỏ. Ta. Mẫu hậu, nói nữa đi. Mặt nàng sắp đỏ kìa. Các người đến đúng lúc, ta đang trò chuyện cùng mẫu hậu. Hoài Phong, con hãy ở bên mẫu hậu nhiều hơn nhé. An Ninh có rảnh không? Ta muốn nói riêng với nàng vài lời tâm sự. Nhanh vậy đã không nhịn được rồi sao? Được. Đi đi. Phúc, An Ninh mới vừa gả vào hoàng gia. Một số quy tắc không rõ ràng, ngươi có thể dạy nàng. Đúng vậy. Nếu ngươi biết điều, thì hãy rời khỏi phủ Hoài Phong sớm đi. Ngươi xuất thân bình thường, không thể nào lên mặt bàn được. Hoàng hậu nương nương, không cần phải vội vàng như vậy, đến lúc rồi. An Ninh tự xin rời đi. Ngươi dựa vào cái miệng này mà lừa đảo trở thành vương phi. Không sợ nói cho ngươi biết, Hoài Phong yêu người là ta. Ngươi đừng hòng. Hoàng hậu, ngươi nói gì? Hoàng hậu, ngươi nói gì? Thần thiếp đang cùng An Ninh bàn về thân phận ở phủ vương. Ta nghe được là không phải như vậy. Ngươi nghe nhầm rồi. Thiếp chỉ đang dạy An Ninh làm tròn bổn phận của một vương phi. Tiêu Hoài Phong lại thích hoàng hậu như vậy. Thật sự đã nhìn rõ nàng là người như thế nào rồi sao? Lý lẽ lắt léo. Hoàng hậu, ngươi cần nhận thức rõ thân phận của mình là ngươi. Ngươi là chính thê của hoàng thượng, đừng có những ý nghĩ không nên có. Thần thiếp không có ý đó. Còn dám cãi lại. Mẫu hậu cẩn thận. Nếu ta phát hiện ra ngươi có ý nghĩ như vậy thì sẽ không tha cho ngươi. Dạ. Mẫu hậu. Vậy thì đã bị người nhìn thấy rồi. Mẫu hậu, đừng trách ta độc ác. Ngươi phải chết mới bảo toàn được ta. Đến lúc đó, Lạc Ninh, ngươi cũng không trốn thoát được. Vậy mẫu hậu cứ nghỉ ngơi cho tốt. An Ninh xin cáo lui. Con làm phiền người rồi. Không sao. Không tốt rồi. Thái hậu nương nương xảy ra chuyện rồi. Ngươi nói cái gì? Mau mời thái y. Dạ. Chuyện gì xảy ra vậy? Trước khi Thái hậu xảy ra chuyện, chỉ có mình Đức Vương Phi, nàng ấy và Thái hậu nói chuyện riêng với nhau. Đợi đến khi nô tỳ mang nước trở về, thì thấy Thái hậu tim bị đâm một nhát dao, đã ngã xuống giường, máu chảy không ngừng. Vương Phi, ngươi có gì muốn nói? Hoàng hậu quả thật là độc ác. Thái hậu đối với nàng cũng không tệ. Cẩn thận đưa mẫu hậu trở về, rồi nàng ấy đi mất. Mẫu hậu đối với thiếp luôn luôn rất tốt, thiếp không có động cơ sát hại mẫu hậu. Hầu phủ đối với người không tốt, người oán hận mẫu hậu, chỉ ban thưởng cho hầu phủ mà không đích thân chăm sóc người.
Ngươi thật tâm địa. Mẫu hậu sao biết chuyện này? Đều tại thiếp. Thiếp đi trước khi nghe thấy mẫu hậu và Lạc Ninh cãi nhau vài câu, nhưng không tiến lên xem xét. Nô tỳ có thể làm chứng, nô tỳ gánh nước trở về trước khi quả thật nghe thấy vương phi chửi mắng thái hậu nương nương. Cái gì? Bệ hạ, thái hậu nương nương nguy kịch, vi thần bất lực, cầu bệ hạ trị tội. Trẫm cần các ngươi để làm gì? Nếu không cứu được thái hậu, các người sẽ phải chôn cùng thái hậu. Điện hạ, sau khi thái hậu gặp nạn, thiếp đã lập tức đi mời thần y Chu Minh, hay để ông ấy thử xem. Nhanh chóng đi mời thần y Chu, phải bằng mọi giá đưa hắn vào cung, luôn luôn là. Nhưng vị thần y xuất chúng, cứu sống người chết, hồi thiên chuyển địa kia, Chu Minh, chính là người này, hiện đang chờ ở ngoài điện. Kiếp trước, ta nhiều lần bị mẹ con họ Bạch dùng thuốc hãm hại. Kiếp này, ta cố ý kết giao với Chu Minh, thậm chí dựa vào ký ức kiếp trước, giúp hắn giải đáp một vài vấn đề trong sách y. Hắn bây giờ đã nằm trong tay ta rồi. Ngươi còn dám dưới mắt trẫm mà mưu hại thái hậu? Lạc Ninh là đáng nghi nhất. Trước mắt, giao thận hình ti tra khảo, trẫm chuẩn. Các người lôi Lạc Ninh xuống. Ai dám? Hoàng huynh, sao không để cho Chu thần y thử xem? Thất đệ, ngươi lẽ nào cũng bị sắc đẹp làm mê hoặc sao? Nàng đã hại mẫu hậu, nếu xảy ra chuyện gì, đệ đệ xin chịu trách nhiệm. Không được, Hoàng huynh. Lạc Ninh, đừng làm bản vương thất vọng. Triệu Chu Minh. Chu thần y, mẫu hậu còn cứu được không? Vẫn còn kịp. Giờ sẽ chăm cứu cho thái hậu nương nương. Phép châm cứu này thật là thượng thừa. Bệ hạ, thần đã giữ được mạch của thái hậu, không còn nguy hiểm gì nữa. Chỉ cần sắc thêm vài thang thuốc bổ ôn hòa, bồi dưỡng là được. Ban thưởng. Cảm ơn. Mẫu hậu, hiện giờ cảm thấy thế nào? Ngươi còn nhớ là ai đã làm người bị thương? Đột nhiên có người đi vào. Ta không nhìn rõ. Chắc chắn là do ngươi hại mẫu hậu. Phải không? Sao ta lại cảm thấy là do ngươi? Lý Công Công, dẫn người lên đây. Bệ hạ, Tiểu Đào bị thái hậu nương nương lúc đuổi hết người hầu đi, ta không nghe thấy gì, mà vẫn ở lại trong cung điện, đã thấy mọi chuyện, toàn bộ sự việc. Xong rồi. Nói. Nô tỳ nghe thấy thái hậu nương nương và hoàng hậu. Là hoàng hậu nương nương, người im miệng. Kẻ mưu hại mẫu hậu chính là Lạc Ninh, đáng nên chém ngay tại chỗ. Ngươi sợ rồi sao? Cứ nói tiếp đi. Là hoàng hậu nương nương, bà ấy đã thầm thương trộm nhớ Đức Vương từ lâu rồi, thật là mặt dày mày dạn. Nô tỳ. Hoàng hậu nương nương vào trong, đã đâm thương thái hậu nương nương. Lúc đó nô tỳ quá sợ hãi, không dám lên tiếng. Không phải ta, ngươi đang vu khống. Nô tỳ chưa có khả năng lớn như vậy, có thể mua chuộc tâm phúc của hoàng thái hậu. Nô tài, ta xin dùng đầu người làm bảo đảm, lời của nô tài, câu nào cũng là sự thật. Nô tỳ cũng vậy. Ngươi. Trẫm cho rằng
Bệ hạ, xin hãy tin tưởng thần thiếp thực sự không có. Lý công công hầu hạ mẫu hậu nhiều năm, làm sao có thể nói dối được. Ngươi thật sự ác độc. Ta không có, không phải ta. Lôi xuống. Phế hậu. Bị giam vào lãnh cung. Tù chung thân. Mẫu hậu, ngươi hãy nói với họ, không phải như vậy. Không phải như vậy. Tiêu Hoài Phong, ngươi phải giúp ta làm chứng. Ta không làm. Ngươi biết ta đối với ngươi. Bệ hạ, Hoàng huynh. Hoàng huynh. Gọi thái y. Hoàng đế nguy kịch. Tạm thời giao cho Đức Vương giám quốc. Việc nhiếp chính lần này, bệ hạ e rằng thật sự không sống được bao lâu nữa. Tiểu thư, mẹ con họ Bạch ở ngoài kia vì tranh giành một cái bánh bao mà Tỳ Dung bị đánh chết. Bạch thị hồn vía lên mây, nhảy xuống hồ rồi. Tự chuốc lấy khổ thì không thể sống được. Nếu họ không quá ích kỷ thì cũng sẽ không rơi vào kết cục này. Sâm 2 lát. Chu Anh 5 đồng cân. Ngay cả thần y Chu cũng bó tay. Vậy rốt cuộc ta nên dùng thuốc gì mới cứu được bệ hạ? Đi đường cũng phải cẩn thận. Tạ ơn điện hạ. Hôm nay chưa dùng món gì. Món điện hạ thích ăn, thiếp đều nhớ hết rồi. Nàng thật cẩn thận. Điện hạ, thật lòng cảm ơn người. Nãy giờ không phải đã nói rồi sao, nhưng mà khác nhau. Nếu không có điện hạ, thì sẽ không có Lạc Ninh như bây giờ. Bây giờ tâm nguyện của thiếp đã thành. Chỉ còn lại một điều cuối cùng. Hãy nói thử xem, nếu ta đang có tâm trạng tốt thì có thể đáp ứng cho nàng. Thiếp mong muốn điện hạ có thể hủy bỏ tước vị hầu gia của phụ thân thiếp. Chỉ cần danh hiệu quan nhỏ cấp 8 thôi. Những việc nhỏ nhặt như thế này hôm nay có thể giải quyết xong, còn gì khác nữa không? Không còn gì nữa, tạ ơn điện hạ. Ước nguyện của thiếp đều đã được thực hiện rồi, tất nhiên sẽ đúng giờ thực hiện lời hứa, tuyệt đối sẽ không để điện hạ khó xử. Muốn đi? Đúng. Chúng ta trước đó không phải đã hẹn ước rồi sao? Điện hạ yên tâm, thiếp tuyệt đối sẽ không quấy rầy. Nàng có nguyện ý không? Từ giả thành thật. Thiếp chỉ muốn an phận thủ thường. Người ta thương chính là nàng. Ngươi quả thật dũng cảm, thông minh, nhanh nhẹn. An Ninh, nàng vẫn chưa từng nhận ra tấm lòng của ta sao? Nếu có ai đó còn muốn gây chuyện nữa, thì có thể sai người đi tìm ta. Ai dám động đến người của ta? Khi nào cần, các người chỉ trò này nọ. Nếu xảy ra chuyện gì, ta sẽ chịu trách nhiệm. Bệ hạ, đã băng hà. Năm thứ 9 niên hiệu Vĩnh Khang, hoàng đế băng hà. Vương gia lên ngôi hoàng đế. Phong Lạc Ninh làm hoàng hậu. Nhận được sự bái phục của muôn dân. Tham kiến hoàng thượng. Hoàng hậu nương nương. Từ nay về sau, ta chính là quốc trưởng của hoàng đế rồi. Xem ai còn dám làm mặt với ta nữa. Lạc Hành Thương,
Vi thần có mặt. Ngươi không đủ đức để xứng với chức vị. Từ hôm nay trở đi, giáng chức vị xuống làm chức quản ngựa ở bộ binh. Vi thần, ngươi không hài lòng. Tạ ơn hoàng thượng. Có phải ngươi đã nói điều gì trước mặt hoàng thượng mà khiến ngươi đã từng đối xử với ta như thế nào? Ta không giết ngươi. Ta đã rất khoan dung rồi. Ta để ngươi còn sống. Thậm chí còn có chức vị. Chỉ là muốn ngươi bảo vệ bà nội thôi. Bà nội ngươi biết được, cũng sẽ tức giận buồn phiền. Con còn quan tâm hay không? Tình cảm của bà nội con, ta đã thức trắng đêm nói chuyện với bà rồi. Bà ấy không thích ngươi giữ chức vụ cao. Ngươi đầu óc đơn giản, chỉ biết chạy theo lợi ích, nịnh bợ người quyền thế. Con cái bất hiếu này, sao? Cần ta nhắc nhở ngươi sao? Bây giờ ngươi phải cung kính gọi ta một tiếng hoàng hậu nương nương. Được lắm. Ông ta không thể gây ra sóng gió gì nữa. Sau khi bà nội mất, ta sẽ để ông ta sống. Tưởng rằng đời này báo thù thành công là kết thúc rồi, nhưng không ngờ lại là khởi đầu của hạnh phúc.